Trên chiến trường xung đột Nga-Ukraine, đội trưởng quân đội Nga bấm đồng hồ bấm giờ, báo hiệu trước khi đếm ngược kết thúc phải giành chiến thắng trong trận chiến này. Khi đội quân sẵn sàng xuất phát, màn mở đầu của chiến dịch cũng bắt đầu. Lúc này, tình hình chiến trường rất bất lợi cho quân đội Nga. Tại một căn cứ ở xa, trận địa pháo của quân đội Ukraine trở thành mục tiêu tấn công hàng đầu của quân đội Nga. Để chiếm được hoàn toàn căn cứ của đối phương, phía Nga đã cử đội lính đánh thuê Wagner. Mục tiêu của họ là chiếm tòa nhà 9 tầng ở trung tâm thành phố. Sau khi chiếm được tòa nhà này, quân đội Nga có thể cung cấp hướng dẫn quang học hiệu quả cho quân tấn công, kết hợp với lực lượng bộ binh mặt đất và lực lượng không kích, có gần như 99% khả năng phá hủy hoàn toàn trận địa pháo của Ukraine. Tuy nhiên, trước khi đội lính đánh thuê Wagner tiến vào tòa nhà 9 tầng, gần tòa nhà này còn có 3 tòa nhà do quân đội Ukraine kiểm soát. Muốn chiếm được địa điểm mục tiêu, phải đánh bại quân Ukraine đang trú đóng trong 3 tòa nhà này. Vì vậy, đội lính đánh thuê Wagner sau khi buộc băng vải trắng trên cánh tay, chuẩn bị tấn công gần địa điểm mục tiêu, lực lượng đặc nhiệm bão tuyết Ukraine đang đóng quân, họ buộc băng vải vàng trên cánh tay, đang kháng cự trong tòa nhà số 1. Khi đội Wagner lẻn vào khu vực gần tòa nhà số 1, quân đội Nga hỗ trợ từ xa, sử dụng súng phóng lựu tự động Hauser 40 cỡ 40mm, đồng thời bắn lựu đạn khói để làm rối loạn tầm nhìn của địch, gây nhiễu chiến lược đối với quân đội Ukraine. Sau đó, theo kế hoạch đã định, lực lượng lính đánh thuê Wagner tấn công tòa nhà số 1 từ các con phố, còn lực lượng đặc nhiệm bão tuyết Ukraine đóng quân bên trong. Sau khi nghe thấy tiếng súng, lập tức vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Lúc này, đội Wagner đã vào được tòa nhà số 1, sử dụng chiến thuật cờ Kuiper để tấn công. Chiến thuật cờ Kuiper là chiến thuật chiến đấu cận chiến trong nhà, được sử dụng trong không gian hẹp hoặc kín hoàn toàn, là một phương thức chiến thuật chiến đấu. Sau khi chiếm được vị trí bắn thuận lợi, xạ thủ tiểu liên của đội Wagner lập tức chiếm vị trí. Các thành viên khác cầm súng trường tấn công AK-103 bắn về phía đối phương. Trận chiến chính thức bắt đầu. Lực lượng đặc nhiệm bão tuyết Ukraine phòng thủ trong tòa nhà với súng trường tấn công AK-74M hiện đại, phản công lại quân Nga xâm nhập. Trong cuộc đọ súng dữ dội, súng máy hạng nhẹ PKM của cả hai bên đều khai hỏa tối đa kể từ khi được nghiên cứu và sản xuất. Trong cuộc chiến Nga-Ukraine đã lần lượt được đưa vào chiến trường hơn 1 triệu khẩu súng máy, khiến toàn bộ chiến sự rơi vào thế bế tắc. Quân Ukraine trong tòa nhà số 1 gọi yểm trợ sau khi nhận được tín hiệu cầu cứu qua bộ đàm. Quân Ukraine ở căn cứ tạm thời xa xa lập tức thay trang bị, mang theo vũ khí tinh nhuệ từ sườn tòa nhà tập kích vào lực lượng lính đánh thuê Wagner. Nhưng khi họ di chuyển đến giữa đường, đã bị đội Wagner sử dụng súng phóng lựu tự động VZS 40 cỡ 40mm tấn công phục kích vào vị trí của AS. Với sự tham gia của vũ khí hạng nặng, đội hỗ trợ Ukraine lập tức bị đánh tan đội hình, hoạt động chi viện bị chặn giữa đường. Những xạ thủ Ukraine còn lại dùng súng bắn tỉa SVR, dùng thi thể đồng đội làm lá chắn, đồng thời sử dụng chiến thuật kéo lê. Một người phụ trách bắn, một người phụ trách rút lui, tiến hành rút lui chiến thuật và quay trở lại căn cứ Ukraine, báo với đồng đội rằng nhiệm vụ cứu hộ thất bại. Quân Ukraine bị mắc kẹt trong tòa nhà số 1 cũng bị đội Wagner tấn công trực diện. Cùng lúc đó, một đội khác từ phía nam tấn công về phía sau tòa nhà số 1, tạo thành thế kìm kẹp hai mặt với đội Wagner. Toàn bộ đội đều trang bị súng trường tự động AK-47. Trong quá trình đột kích, đội định dùng chiếc xe trước mặt làm lá chắn, nhưng không ngờ bên trong có bom điều khiển từ xa. Do AS đặt, một tiếng nổ vang lên, đội lập tức mất 3 đồng đội. Khi thế kìm kẹp hai mặt chưa kịp hình thành, đã phải đối mặt với đòn phản công mạnh mẽ như vậy, quân Nga lập tức điều thêm quân tiếp viện, đồng thời huy động lực lượng thiết giáp tấn công từ phía đông tòa nhà số 1, trực tiếp phá hủy vị trí súng máy của AS. Khi xe tăng tiến vào chiến trường, quân Ukraine cũng sử dụng OAV trinh sát được hoạt động của quân Nga, đồng thời yêu cầu đơn vị pháo binh ở xa tiến hành hỗ trợ hỏa lực tầm xa. Lúc này cách tòa nhà số 1 chỉ 3 km, đội pháo phản lực nhận được lệnh tấn công, chuẩn bị khai hỏa vào đội tiếp viện. Khi từng quả đạn pháo rơi xuống, đường tiến công của quân Nga bị pháo cắt đứt. Đội trưởng báo cáo tình hình với bộ chỉ huy. Nhận được tin, các nhân viên kỹ thuật lập tức tiến hành trinh sát điện tử, đồng thời sử dụng máy bay không người lái phát hiện đội pháo của đối phương không xa để đội có thể chiếm được các điểm này. Việc tiêu diệt trận địa pháo này không thể chậm trễ. Quân Nga sử dụng pháo lựu đạn 122mm được lắp trên pháo lựu đạn kiểu 3 của Nga. Sự kết hợp này cho phép góc bắn hiệu quả đạt 70 độ, đồng thời tầm bắn tối đa tăng lên 18 km. Sau khi hiệu chỉnh cẩn thận, quân Nga bắt đầu tấn công vào trận địa pháo cối của Ukraine, đã gây nhiễu loạn tạm thời cho trận địa pháo cối, hỗ trợ hỏa lực cho tòa nhà số 1. Sau đó quân Nga điều khiển xe tăng T-72 và xe chiến đấu bộ binh BMP-1 chuẩn bị tiến vào chiến trường từ phía đông tòa nhà số 1 để hỗ trợ hỏa lực cho đội. Sau khi điều chỉnh đường đạn, nòng pháo nhắm thẳng vào cửa sổ tòa nhà số 1, sau đó xe tăng bắn một phát đã tiêu diệt xạ thủ súng máy Ukraine. Đạn pháo xuyên qua toàn bộ tòa nhà trong tích tắc. Ngay sau đó phát đạn thứ hai được bắn ra. Với sự yểm trợ của quái thú thép là xe tăng, đội có cơ hội thở, lập tức đưa thương binh rời khỏi chiến trường, đồng thời xe tăng tấn công mạnh vào bên trong tòa nhà, khiến phòng tuyến tòa nhà số 1 hoàn toàn sụp đổ, bắt được tù binh khi xe tăng đang thực hiện đòn tấn công.
vị trí của nó cũng bị lộ trước mắt quân Ukraine. Họ sử dụng UAV thả bom, phá hủy xe tăng T-72 của Nga. Xe chiến đấu bộ binh BMP-1 khác thấy tình hình không ổn, rút lui khỏi chiến trường. Dưới sự yểm trợ của xe tăng, đội đã thành công xâm nhập vào tòa nhà số 1, triển khai chiến dịch quét sạch quân Ukraine còn sót lại. Lúc này trong tòa nhà số 1, toàn bộ binh sĩ Ukraine đều bị choáng do pháo kích. Quân Nga thận trọng ném một quả lựu đạn, sau đó bắn vài phát màu mỡ, rồi sử dụng chiến thuật cờ Kuiper, từng bước thâm nhập vào sâu bên trong tòa nhà. Trong tòa nhà, quân Nga và Ukraine đã giao chiến trực diện. Sau tiếng nổ của quả lựu đạn cuối cùng, toàn bộ quân Ukraine trong tòa nhà số 1 đã bị tiêu diệt. Sau khi nhận được tin báo, kẻ địch đã bị dẹp yên, đội trưởng lập tức dẫn các thành viên khác hội quân với đơn vị tiên phong tại tòa nhà số 1. Đồng thời họ còn phát hiện trên một thi thể một bộ đàm liên lạc nội bộ của quân Ukraine. Sự tồn tại của thiết bị này đã tạo điều kiện thuận lợi rất lớn cho việc chiếm đóng tòa nhà số 2. Sau đó, đội chuẩn bị tấn công điểm số 2, trước tiên hạ gục tên lính gác. Sau đó 3 người một nhóm mang theo thuốc nổ vượt qua khoảng trống trước tòa nhà số 2, chuẩn bị tấn công. Lần này họ chọn biện pháp mạnh, sử dụng bom để phá hủy. Khi quả bom được kích nổ, lập tức một bức tường bị thủng một lỗ lớn. Quân Ukraine bên trong cũng bị choáng do vụ nổ. Đồng thời các đội viên dùng 2 quả lựu đạn choáng, mở đường nhằm làm choáng kẻ địch bên trong, thực hiện đòn tấn công chiến thuật không gây tử vong. Sau đó họ tiến vào bên trong tòa nhà, bắn kết liễu những kẻ địch đang bị choáng. Lúc này quân Ukraine đang cố thủ tòa nhà, giao tranh với quân Nga trong hành lang chật hẹp. Lại là chiến thuật cờ Kuiper quen thuộc. Lúc này quân Ukraine đang cố thủ ở cửa phòng, không để quân Nga có cơ hội. Thêm vào đó, môi trường chật hẹp và phức tạp trong hành lang khiến hai bên lại rơi vào thế bế tắc. Để thực hiện đòn tấn công hiệu quả, quân Nga đã lấy ra thuốc nổ, tiếp tục phá tường. Không có đường thì tự phá tường, tường không còn thì tự nhiên có đường. Nhìn quân Nga biến thành công nhân phá tường, chỉ huy Ukraine đã táo bạo phỏng đoán, xác định mục tiêu của quân Nga là tòa nhà 9 tầng gần tòa số 3. Chỉ cần chiếm được tòa nhà này, sẽ có thể tiến hành tấn công vị trí súng cối từ xa. Vì vậy ông ta lập tức điều quân tiếp viện. Và nội dung cuộc trò chuyện của họ cũng bị quân Nga nhặt được bộ đàm, nghe rõ một. Họ điều động UAV để trinh sát, phát hiện vị trí pháo tầm xa của quân Nga, đồng thời chuẩn bị tấn công pháo tầm xa. Nhưng chiếc UAV này đã bị một binh sĩ Nga phát hiện. Hiện tại chỉ có thể di chuyển pháo mới có thể tiếp tục hỗ trợ hiệu quả. Ngay lúc này, thông qua sự giúp đỡ của UAV, quân Ukraine đã phát hiện đội quân nhỏ này và tiến hành tấn công pháo từ xa. Cuối cùng quân Nga đành phải rút về căn cứ. Lúc này không chỉ một nơi nổ ra giao tranh, hai bên vẫn đang giao chiến trong tòa nhà số 2. Đội quân tiếp viện phía sau cũng liên tục đấu súng. Chạm gốc ở tòa nhà số 2 đã kéo dài rất lâu để ngăn chặn hiệu quả cuộc tấn công của quân Nga. Quân Ukraine đặt súng máy hạng nặng từ mạn sườn, tiến hành bắn quét không phân biệt. Quân Nga cũng đáp trả qua lại với họ, lập tức sử dụng pháo lựu đạn để áp chế xạ thủ súng máy hạng nặng, tiến hành áp chế, thậm chí còn tiêu diệt thành công một điểm hỏa lực yểm trợ sườn của quân Ukraine. Trong làn lửa đạn, quân Ukraine điều động 2 xe chiến đấu BMP, vận chuyển một tiểu đội quân, và hành động của họ đã bị lộ hoàn toàn qua bộ đàm mà quân Nga thu được. Thông qua vị trí cụ thể từ bộ đàm, pháo lựu đạn của Nga đã bắn theo tọa độ. Tiếng pháo nổ liên hồi trong chốc lát, đợt chi viện này của Ukraine lại thất bại, và lúc này quân Ukraine bị mắc kẹt trong tòa nhà số 2. Đã hết đạn dược và lương thực, nhanh chóng bị quân Nga chiếm giữ. Tiếp theo họ sẽ tấn công tòa nhà số 3. Đây là một tòa nhà xưởng, tầm nhìn cực kỳ rộng mở. Chiến trường rõ ràng như vậy khiến cả hai bên đều khó tiến công và phòng thủ để đạt hiệu quả đột phá. Một binh sĩ Nga chuẩn bị hy sinh. Anh nhìn bức ảnh gia đình lần cuối, rồi cầm lựu đạn rút chốt an toàn, chuẩn bị dùng chính mình làm quả đạn để mở đường đột phá cho đồng đội. Sau tiếng nổ, đội chi viện ở vòng ngoài tấn công từ phía bắc, nhưng hành động của họ lại bị cản trở bởi trận địa súng cối của Ukraine. Giờ đây nếu họ muốn chiếm đóng trại số 3, buộc phải phá hủy hỏa lực yểm trợ của Ukraine. Theo thăm dò, trận địa pháo cối cách tòa nhà số 3 khoảng 3 km qua hướng pháo kích. Quân Nga biết họ chưa di chuyển, vì vậy quân Nga sử dụng pháo lựu đạn tấn công mạnh mẽ. Điều này cũng khiến vị trí pháo của quân Nga bị lộ. Quân Ukraine đã điều động sát thủ của mình, pháo tự hành 2S4 Tulip, chỉ với một phát đạn đã phá hủy hoàn toàn trận địa pháo của quân Nga. Trong đội 20 người, 7 người thiệt mạng, 13 thành viên bị thương. Đồng thời, trong tòa nhà số 3, đội trưởng dẫn đội từ tầng hầm đi vòng, đụng độ trực diện với quân Ukraine đang tiến tới. Thấy tình hình không ổn, quân Ukraine định rút về tòa nhà 9 tầng. Nghe được kế hoạch của Ukraine, đội trưởng lập tức tổ chức quân Nga tập hợp về tòa nhà 9 tầng dưới tầm ngắm của xạ thủ Ukraine. Không ai có thể đi qua an toàn, nhưng một người lính Nga bắt chước cách làm của một binh sĩ Ukraine trước đó, đường hoàng bước ra vẫy tay, nói rằng mình muốn vào tòa nhà 9 tầng. Thật không ngờ anh ta đã lẻn vào được. Sau khi toàn đội vào được tòa nhà 9 tầng, quyết định nhanh chóng phân tán để tiêu diệt từng mục tiêu. Với kế hoạch kỹ lưỡng, đội đã chiếm được tầng 1 và tầng 2 và tiếp tục tiến lên. Lúc này,
Quân Ukraine cũng từ dưới lên cắt đứt đường rút lui của đội. Quân Nga bị kẹp giữa rơi vào tình thế khó xử. Trong thời khắc nguy cấp, đội viên dùng mìn và thuốc nổ phá thủng các tầng, giúp lực lượng tiếp viện vào được tầng 5 của tòa nhà. Đội viên mang thiết bị quang học lên tầng, chuẩn bị tìm vị trí thích hợp để dẫn đường quang học cho quân Nga. Lúc này quân Ukraine vẫn đang chống cự quyết liệt trong cuộc đọ súng dữ dội để ngăn quân Nga có được tọa độ chính xác. Quân Ukraine quyết định phá hủy tòa nhà ngay lập tức, nhưng súng cối của họ vẫn chậm một bước. Quân Nga nhanh chóng có được tọa độ và điều động máy bay tấn công Su-25, lập tức phá hủy trận địa pháo binh Ukraine. Sau trận chiến này, trong hai đội đã lập chiến công hiển hách, chỉ còn 2 thành viên may mắn sống sót, còn những người khác đều hy sinh. Và trong trận chiến này, dù là quân Nga hay Ukraine, chỉ có người chết trận, không có tù binh. Toàn bộ bộ phim cho chúng ta thấy cảnh chiến tranh chân thực nhất, khiến khán giả kính sợ chiến tranh và trân trọng hơn cuộc sống hòa bình không dễ có được. Phim báo thù mới nhất năm 2023, Viên đạn là thượng đế, phim bom tấn đã đến. Phim được gọi là phiên bản mới của Leon The Professional, các cảnh đánh đấm gay cấn hồi hộp. Không nói nhiều, chúng ta bắt đầu phim. Bob là một cảnh sát gương mẫu, đêm Giáng sinh vẫn tự nguyện làm thêm ở đồn. Cấp trên thấy vậy không đành lòng, bảo anh mau về nhà nghỉ ngơi. Sau khi tan ca, Bob đến ngoài nhà con gái, bật đèn chào con gái. Kể từ khi ly hôn với vợ cũ, anh chỉ có thể gặp con gái theo cách này. Gabi không muốn cha lo lắng nên giấu việc mẹ không hạnh phúc. Sau khi tái hôn, sau khi Gabi cúp máy, phát hiện tiếng cãi vã của mẹ đột nhiên im bặt, cô bước ra ngoài nhưng không thấy ai. Bất ngờ có người từ góc tối xông ra khống chế cô. Đồng thời, mẹ và cha dượng cũng bị bọn côn đồ khống chế. Bọn côn đồ có vẻ mặt quái dị, toàn thân đầy hình xăm kỳ lạ. Mẹ của Gabi vùng vẫy tuyệt vọng, khó khăn lắm mới thoát được sự trói buộc, nhưng bị bọn côn đồ bắn trúng. Mẹ của Gabi lảo đảo tiếp tục chạy, nhưng bị người phụ nữ đứng ngoài nhà bắn xuyên người, thi thể rơi thẳng xuống hồ bơi. Hôm sau Bob tham dự tiệc Giáng sinh, nhưng con gái đáng lẽ phải có mặt lại không xuất hiện. Bob sợ đi một mình sẽ khiến vợ cũ tức giận, nên rủ đồng nghiệp cùng đi. Họ đến trước cửa, gõ thế nào cũng không có ai trả lời. Anh đẩy cửa bước vào và chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng. Sau khi đồng nghiệp phát hiện thi thể trong hồ bơi, nơi này nhanh chóng bị phong tỏa, nhưng cuộc điều tra vẫn chưa có kết quả. Vì vậy Bob liên hệ với truyền thông, chuẩn bị tự mình điều tra. Anh đăng thông báo tìm người về Gabi trên báo, và tờ báo này nhanh chóng được một cô gái nhìn thấy. Cô gái sống trong trung tâm phục hồi, cũng xăm kín người như bọn côn đồ kia, nhưng lại yếu ớt như một đứa trẻ. Cô nhìn tin tức trên báo và nói với người chăm sóc rằng có thể biết một số manh mối. Bob nhận được tin lập tức chuẩn bị hành động, nhưng đồng nghiệp nhắc nhở anh, cô gái tên Case đó là một gái hư. Những người như vậy toàn nói dối. Nếu liệt kê tiền án của Case, có thể phủ kín cả tờ giấy A4, nhưng điều tra 6 tuần không có tin tức gì để có thể xác định tình hình của con gái. Bob vẫn kiên quyết tìm đến Case, và Case vừa nhìn thấy bức ảnh Bob mang đến, đã không kiểm soát được muốn rời đi, nhưng Bob liên tục truy hỏi. Cuối cùng người chăm sóc đã ngăn anh lại. Nhưng ngày hôm sau Case đã tìm đến Bob. Hắn nói với Bob, Gabi rất có thể vẫn còn sống. Hóa ra đây là một tổ chức của những tín đồ tà giáo. 1 năm trước, Case cũng là thành viên của tổ chức. Bọn chúng chẳng làm gì tốt đẹp, còn xăm đầy hình tổ tông lên người. Case đã liều mạng trốn thoát. Đồng thời hắn hỏi về tình hình của Gabi. Hắn lo Gabi cũng là thành viên của tổ chức. Tất cả đều do Gabi tự dàn dựng. Nhưng Bob rất tin tưởng vào nhân cách của con gái. Dưới sự đảm bảo nhiều lần của ông, Case đồng ý giúp Bob tìm con gái. Nhưng việc này không thể ở Mỹ. Case hiểu rõ bọn chúng. Một khi cảnh sát xuất hiện quanh đó, chúng sẽ giết Gabi, lập tức bỏ trốn và đổi địa điểm mới. Lúc đó muốn tìm được chúng chỉ càng khó thêm. Bob phải đi một mình, đồng thời chuẩn bị tiền bạc và vũ khí. Bob phớt lờ lời giữ lại của đồng nghiệp cũ, không chút do dự lên xe cùng Case. Điểm đến đầu tiên là tìm thợ xăm để mua vũ khí, tiện thể xăm đầy hình cho Bob. Như vậy mới có thể hòa nhập vào tổ chức. Trong lúc chờ Bob xăm, Case hỏi thăm thợ xăm về địa điểm hiện tại của tổ chức. Thợ xăm và Case có quan hệ thân thiết. Quả nhiên thợ xăm nói thẳng với Case, mấy ngày trước bọn chúng đến mua vũ khí, đồng thời nhắc đến chùm Cyrus. Case nhận được manh mối từ thợ xăm, biết được hướng đi của Cyrus và đồng bọn. Hơn nữa thợ xăm còn gặp Gabi 2 tuần trước. Tuy không ai biết tình hình hiện tại của Gabi, nhưng cũng xác định được hướng đi này là đúng. Trên đường đi, Bob hỏi Case tại sao anh ta rời khỏi tổ chức. Khải Tư nói với anh ta, khi 11 tuổi cậu bị tái lạc tư bắt đi, từ đó sống cuộc đời bất hảo. Cậu từng chấp nhận số phận của mình, chỉ có thể như vậy. Nhưng sau đó tình cờ gặp được mẹ. Khi cậu gọi mẹ, người phụ nữ đó lại chửi rủa cậu, như thể cậu là bệnh dịch. Khải Tư muốn trở thành người tốt rồi nhận lại mẹ, và việc cậu giúp Bảo Bác cũng là muốn cứu chính bản thân mình ngày xưa, đồng thời giết tái lạc tư để trả thù. Nghe những lời này, Bảo Bác không khỏi cảm thấy thương xót Khải Tư. Theo manh mối từ người thợ xăm, họ nhanh chóng đến một thành phố như cống ngầm. Khải Tư đi thẳng đến quán bơ, một trong những cứ điểm của tổ chức. Cậu tìm chủ quán để dò la tin tức. Họ nhanh chóng biết được tái lạc tư sẽ quay lại đây trong vài ngày tới. Hắn muốn gặp chủ quán bơ. Có được manh mối này, hai người đành tạm thời ở lại gần quán bơ. Mỗi tối họ đều đến quán và theo dõi. Cho đến tối nay, Bảo Bác phát hiện chủ quán không có ở quán. Anh lập tức cảm thấy có điều bất thường, vội vàng dẫn Khải Tư đuổi theo. Chỉ thấy chủ quán tách khỏi những người khác trong tổ chức,
rồi rẽ vào một con phố phía tây. Họ đành để Khải Tư một mình đuổi theo. Không ngờ hai người vừa tách nhau, chưa được bao lâu, Khải Tư đã bị người ta bắt đi. Bảo Bác cảm thấy có điều không ổn, lập tức cầm súng đi vào con hẻm. Bỗng một quả lựu đạn tín hiệu bắn về phía anh, trúng ngay ngực Bảo Bác. Bảo Bác ngã xuống đất ngay lập tức. Tiếp đó tên tóc vàng đột ngột xông ra từ bóng tối, chém Bảo Bác một nhát, chém xong liền bỏ chạy. Bảo Bá gắng gượng đứng dậy định đuổi theo, nhưng thấy đối phương đã chạy quá xa, đành phải quay về phòng băng bó vết thương. Còn Khải Tư bị chủ quán đưa đi gặp Sái Lạc Tư. Sái Lạc Tư tò mò về lý do Khải Tư tìm mình. Khải Tư không chịu nói, nhưng ngay lập tức bị tra tấn dã man. Sái Lạc Tư còn bảo thuộc hạ tiêm bột cho Khải Tư, rồi bắt Khải Tư giết chủ quán bớt. Không ngờ Khải Tư thà tự sát còn hơn giết người. May mắn là trong súng không có đạn. Bảo Bá cũng bắt đầu tìm kiếm Khải Tư khắp nơi. Kết quả anh phát hiện trên người một ông lão có quần áo của Khải Tư. Dưới sự tra hỏi liên tục, ông lão khai ra nguồn gốc bộ quần áo. Ông ta dẫn Bảo Bá đến sân khấu quán bớt. Lúc này Khải Tư đã mất lý trí vì bột, bị Sái Lạc Tư ném thẳng vào quán bớt. Lúc đó cậu đang bị một gã đàn ông bắt nạt. Bảo Bá không nói hai lời rút súng định cướp Khải Tư từ tay gã đàn ông, nhưng bị bạn của gã ta cản trở. Bảo Bá thấy vậy liền bắn chết một người. Thấy còn người khác xông lên, Bảo Bá lại bắn gãy chân đối phương, cuối cùng mới đưa được Khải Tư đi. Bảo Bá đưa cậu về khách sạn. Đến lúc này Khải Tư mới tỉnh táo lại. Cậu kể lại mọi chuyện cho Bảo Bá. Khải Tư nghe Sái Lạc Tư nói sẽ đến Mạc Hạ Vĩ, nếu muốn tiếp tục tìm ra tỷ vẫn còn một chặng đường phải đi. Bảo Bá nói sống phải thấy người, chết phải thấy xác. Hai người quyết định ngày mai sẽ tiếp tục lên đường. Sau một đêm nghỉ ngơi, cả hai đều hồi phục được nhiều. Trong quá trình ở cùng nhau, Bảo Bá đối xử với Khải Tư ngày càng dịu dàng, khiến Khải Tư cảm thấy ấm áp trong lòng. Một ngày sau, hai người đang nghỉ ngơi tại trạm xăng. Cờ trò chuyện với Bob về niềm tin. Là một tín đồ Cơ Đốc giáo ngoan đạo, Bob cảm thấy khó chịu với triết lý của cây, nên anh quay lại xe lấy thuốc lá. Không ngờ trong xe có người đã thả một con rắn độc. Bob xử lý rất nhanh, nhưng vẫn bị rắn cắn. Người thả rắn rõ ràng là thành viên của tổ chức. Hắn thấy đã thành công liền bỏ chạy. Bob thấy vậy vội đuổi theo. Cây nghe thấy tiếng súng cũng lập tức chạy ra tiếp ứng. Hai người hợp lực hạ gục tên côn đồ, nhưng hắn không chịu tiết lộ thông tin về Cyrus. Cây cũng không nương tay, trực tiếp bắn một phát đưa hắn lên thiên đường. Lúc này Bob bị nọc rắn phát tác ngất đi. Cây chỉ có thể lái xe đưa Bob đến chỗ thợ xăm. Lúc này Bob sốt cao không hạ, cơ thể rất suy yếu. Để cứu mạng anh ấy, thợ xăm tiêm cho anh một mũi thuốc hạ sốt. Anh ta nói với Cây, Bob có qua khỏi được hay không chỉ còn trông vào số mệnh. Nhưng Cây vẫn chọn ở bên cạnh Bob. May mắn là sáng hôm sau, Bob thoát chết và mở mắt. Họ nhanh chóng lên đường trở lại. Cây tìm đến bạn cũ của mình nhờ giúp đỡ. Họ không biết người phụ nữ này chính là kẻ đã giết mẹ của Gabi. Cờ cướp lấy điện thoại của hắn, nói với Cyrus anh sẵn sàng đánh đổi mạng mình để lấy Gabi. Nhưng Cyrus lại bắt hai người hoàn thành một nhiệm vụ. Tối nay hắn có một phi vụ với chủ quán bớt. Hắn muốn cướp của và bắt họ dùng số tiền cướp được để đổi lấy Gabi. Nhận được nhiệm vụ, Bob và Cây nhanh chóng hành động. Họ đến nhà của chủ quán bớt. Khi bọn vệ sĩ không để ý, Bob nhanh chóng rút súng hạ gục hai tên trước mặt. Sau khi hai tên vệ sĩ ngã xuống, Bob đẩy mạnh chủ quán bớt xuống hồ bơi, bỏ ngoài tai lời van xin. Bob không chút do dự bắn chết hắn trong hồ bơi. Chiều hôm sau, Bob và đồng bọn lên núi tìm Cyrus. Không ngờ Cyrus đột nhiên đổi ý. Hắn không chỉ muốn tiền mà còn muốn Cass quay về bên hắn, nhưng Bob từ chối trao đổi. Anh không thể coi Cass như món hàng. Số tiền này anh không lấy một xu, nhưng trước đó Bob muốn xác nhận tình trạng con gái mình trước. Cyrus đồng ý với yêu cầu của Bob. Hắn nói với Bob rằng Gabi đang ở chân núi. Phía dưới, Bob nhìn con gái bị tra tấn đến biến dạng, lòng đau như cắt. Cùng lúc đó, pháo hoa nổ trên trời. Cass nhận ra Cyrus không có ý định tha cho họ. Người của hắn sắp từ trên núi xuống, và Bob cũng không định bỏ qua cho bọn chúng, nên anh dẫn con gái và Cass lên núi. Đến bên một mỏ khai thác, anh giấu con gái vào trong đường ống, để lại cho cô vài khẩu súng, dặn con gái phải tự bảo vệ mình. Rồi cùng Cass bố trí bẫy trong khu vực. Họ rải sang khắp nơi, sau đó nhanh chóng ẩn nấp. Đám thuộc hạ của Cyrus nhanh chóng bao vây mỏ. Bob bắn thẳng pháo sáng về phía chúng. Đạn bắn trúng xe làm bùng cháy xăng. Chuỗi vụ nổ liên hoàn nhanh chóng bùng lên ngọn lửa dữ dội. Nhiều người lập tức bị thiêu rụi. Đáng tiếc phát súng này đã để lộ vị trí của anh. Anh buộc phải xông ra khỏi bóng tối. Sau khi hạ gục gã đầu trọc, anh lập tức cướp lấy súng, xoay người bắn hạ tất cả những kẻ xung quanh. Những tên côn đồ đứng trên núi thấy tình hình, lập tức nã đạn về phía Bob. Anh nhanh chóng trúng đạn ở chân và ngã xuống. Đạn bắn dữ dội khiến anh không thể ngẩng đầu lên. Lúc này Cass chui ra khỏi hố. Anh lén bỏ lên chiếc xe bán tải có gắn súng máy. Sau khi hạ xong tay súng trên xe, trực tiếp nhả đạn vào đám côn đồ đang vây lại. Nhưng ngay sau đó, Cass bị trùm túi nhựa lên đầu. Tên lực lưỡng đánh lén ném anh xuống xe. Ngay khi hắn định cưỡng hiếp Cass, bỗng phát hiện điều bất thường ở ống cống. Hắn nhanh chóng tìm thấy Gabi đang trốn ở đó. Thấy vậy Gabi vội giơ súng đe dọa, nhưng tên mập không tin Gabi dám bắn. Súng của Gabi cũng vừa lúc hết đạn. Tên mập tự tin bò vào ống cống. Không ngờ Gabi lấy khẩu súng khác, trực tiếp kết liễu hắn. Nhưng lúc này tên tóc vàng từ phía sau siết cổ Gabi. Ngay khi Gabi sắp bị siết chết, Bob kỳ diệu đứng dậy được. Anh chỉ cần một phát đã hạ gục tên tóc vàng. Nhưng Cyrus vẫn chưa xuất hiện trong trận chiến. Cass biết đối với họ,
đây vẫn luôn là mối lo ngại. Vì vậy sau khi đưa Cass về nhà, quyết định tự mình giải quyết rắc rối này, Cass tìm thấy xào huyệt của Sirius ở trong căn nhà gỗ bên cạnh. Anh đã đợi ở đây vài tháng, cuối cùng anh cũng thấy tung tích của Sirius. Đối mặt với kẻ ác này, anh không hề nương tay, một phát súng tiễn hắn về nơi chín suối. Cass đã tìm được mẹ sau khi giải quyết xong mối lo, nhưng không bước lên nhận mặt. Anh từ xa nhìn thấy mẹ sống hạnh phúc, rồi quay người rời khỏi nơi đây. Và ở cuối câu chuyện, Cass đã tìm thấy Bảo Bảo. Hai người sẽ cùng nhau đối mặt với cuộc sống mới. Phim hành động mới nhất năm 2024, Thợ săn chi tinh chính thức ra mắt. Bộ phim hé lộ mạch chuyện đen tối dưới thời chính quyền Nam Phi. Tổ Khắc là thành viên của tổ chức sát thủ chuyên thanh trừng quan chức tham nhũng cho chính phủ, luôn ẩn mình trong bóng tối với tư cách là tổ chức trừng phạt quan tham và kẻ phạm pháp. Tổ Khắc với thân thủ điêu luyện đã trở thành trụ cột của tổ chức. Anh luôn tin vào việc trừng ác dương thiện. Trong một nhiệm vụ đã giết chết một quan tham, nhưng sau đó phát hiện con gái của mục tiêu đã chứng kiến toàn bộ quá trình hành động. Vì thế, không chịu nổi sự dằn vặt, anh đã chạy trốn khỏi hiện trường. Sau đó còn đề xuất với Cường Ly, người phụ trách tổ chức, quyết định rút khỏi tổ chức. Tổ Khắc ẩn danh để sống cuộc đời của người bình thường. Anh đến một ngôi làng xa, đổi tên họ, trở thành một thợ sửa xe bình thường. Và trong thị trấn này, anh đã gặp được Dân, tình yêu của đời mình, và có với cô ấy một đứa con trai thông minh. Cho đến nhiều năm sau, cuộc sống yên bình của Tổ Khắc bị Cường Ly đột ngột đến phá vỡ. Đối phương nói với anh rằng tổng thống sắp nhậm chức Mộc Đề Ma đang thực hiện một âm mưu đáng sợ nên cần Tổ Khắc ra tay giúp đỡ. Nhưng Tổ Khắc trân trọng cuộc sống bình yên khó có được, lúc đó không trực tiếp đồng ý yêu cầu của Johnny. Còn về tung tích của Johnny, cũng bị thủ lĩnh tình báo Nam Phi Wina theo dõi. Mà Wina vẫn luôn là tay sai của ứng cử viên tổng thống Mitima, và Wina nói với Mitima đây là việc xấu cuối cùng hắn làm cho ông ta. Sau đó bất kể đối phương thành công hay không, bản thân hắn sẽ rửa sạch tay. Cục trưởng tình báo Mitima cũng nói với Wina ông ta không cho phép bất kỳ ai cản trở việc lên làm tổng thống, mà người có thể làm được điều đó chỉ có Johnny. Ông ta phải giải quyết mối lo ngại này. Trong quá trình theo dõi, Wina phát hiện Johnny từng đến một cửa hàng xe và gặp một người đàn ông chưa từng xuất hiện trước đây, và người đàn ông này chính là Zico. Johnny trong lúc ôm đã đặt một chùm chìa khóa vào túi của Zico và bảo anh ta đến nơi khởi nguồn của tổ chức, ở đó có thông tin quan trọng có thể ngăn cản Mitima. Giao những thông tin này cho một phóng viên kỳ cựu. Nhiệm vụ này sẽ coi như thành công. Còn Zico bị ép buộc, bị lôi kéo vào kế hoạch của Johnny. Sau đó Johnny rời đi, bị sát thủ của Wina truy sát. Hai bên rượt đuổi trong khu phố đông đúc cho đến khi lái xe đến một cây cầu đứt. Lúc này Johnny biết mình bị ung thư, không còn nhiều thời gian nên quyết tâm liều chết, dừng xe ngang trên cầu đứt, rồi đường hoàng bước xuống xe. Còn hai sát thủ bên kia, do tổ chức ra lệnh bắt sống Johnny nên chỉ có thể hạ vũ khí trước để giảm cảnh giác của đối phương. Và ngay lúc này, Johnny lại quay người nhảy xuống dưới cầu, và trong quá trình đó đã tự kết liễu đời mình bằng một phát súng. Đến đây mọi manh mối về Johnny đều đứt đoạn. Không còn cách nào khác, Win buộc phải nhắm mục tiêu vào Zico. Lúc này Zico đang ở ngoài cửa phòng, gọi cuộc điện thoại cuối cùng cho vợ, nói với cô ấy rằng anh sẽ đi một thời gian. Còn vợ anh là Mina, mặc dù không hiểu chồng định làm gì, nhưng cô ấy biết hành động của anh rất khác thường, thậm chí có thể nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng với tư cách là vợ, cô ấy chỉ có thể ủng hộ. Sau đó, dựa theo lời Johnny từng để lại, Zico đến tủ đồ ở sân bay, tìm thấy hộ chiếu và vé máy bay bên trong. Ngay khi anh ta chuẩn bị lên máy bay, camera an ninh đã ghi lại hình ảnh Zico bị hai nhân viên an ninh đưa đi. Sau khi khám xét, hai người không thu được gì, quyết định giao anh ta cho Win xử lý. Trong quá trình trói, Zico với những động tác nhanh gọn, chỉ 1 phút đã hạ gục hai điệp viên, tiện tay lấy luôn tai nghe của họ để tiện theo dõi hành động của các điệp viên trong sân bay. Sau đó trong lúc cảnh sát vây bắt, Zico dùng mũ trắng để ngụy trang, lên được chiếc xe nhỏ rời khỏi sân bay. Sau đó anh ta quay về gara của mình, chuẩn bị đi xe máy, vì lúc này đã không thể lên máy bay được nữa. Trong đêm tối, Zico cưỡi xe máy, phóng nhanh về nơi khởi nguồn của tổ chức. Con người của cục tình báo vi phạm quy tắc không động đến gia đình đã bắt giữ Mina, vợ của Zico, và cố gắng từ miệng cô ấy khai thác thông tin liên quan đến Zico. Nhưng Mina, dù đối mặt với sự sống chết của con trai, vẫn kiên quyết không tiết lộ bất cứ điều gì. Kẻ cứng đầu như vậy khiến Quỷ Na khó xử. Lúc này, thuộc hạ của hắn là Nại Lệ Đề đã gọi một cuộc điện thoại. Tối đó, Tổ Khắc đã gọi lại theo số điện thoại đó. Quả nhiên Nại Lệ Đề chính là người liên lạc của Tổ Khắc. Nại Lệ Đề nói với đối phương, vợ anh ta đã bị Quỷ Na bắt giữ, anh ta sẽ giúp giải cứu Mina, để Tổ Khắc yên tâm hoàn thành nhiệm vụ của Cường Nghi. Nhưng khi Nại Lệ Đề đang gửi thông tin cho Mina qua bữa ăn, đã bị một thuộc hạ khác phát hiện. Nại Lệ Đề bị lộ hoàn toàn và bị Quỷ Na bắt giữ. Trong quá trình áp giải, Nại Lệ Đề với thân thủ nhanh nhẹn đã hạ gục hai người áp giải và lấy súng của họ. Anh ta muốn đưa Mina rời đi, nhưng trong quá trình chạy trốn, anh ta phát hiện mọi lối thoát đều bị phong tỏa. Nại Lệ Đề chỉ có thể đưa Mina leo theo giàn giáo chưa hoàn thiện để tẩu thoát. Nhưng trong lúc nhảy, Mina không may đập vào thanh ngang rồi rơi từ tòa nhà cao và thiệt mạng. Kế hoạch giải cứu thất bại, Nại Lệ Đề chỉ có thể một mình trốn thoát. Anh ta liên lạc được với cựu bộ trưởng ngoại giao. Bộ trưởng ngoại giao bảo anh ta liên lạc với phóng viên kỳ cựu và kể hết mọi chuyện cho người đó. Lúc này Tổ Khắc vẫn chưa biết vợ mình đã chết. Lái xe hướng đến điểm đến. Trong lúc đổ xăng, Tổ Khắc bất ngờ bị chủ trạm xăng phát hiện là tội phạm bị truy nã. Sau khi gọi điện báo cảnh sát, lực lượng cảnh sát lập tức thiết lập chốt chặn trên các tuyến đường Tổ Khấu sẽ đi qua.
còn tổ khấu thì nâng thân xe lên, dùng thép làm áo giáp chống đạn, sau đó bắn thủng xe chở ga, khiến ga bên trong phát nổ. Ngay cả khi đối mặt với máy bay được trang bị tối tân, tổ khấu vẫn không hề nao núng, sử dụng súng ngắn bắn trúng động cơ của đối phương. Thoát chết trong gang tấc, tổ khấu tiếp tục đến điểm đến. Sau khi trốn chiếc xe đã hỏng, anh ta một mình trốn tránh trực thăng và nhân đêm tối đến căn cứ của họ. Sau một trận chiến ngắn, tổ khấu bắt cóc đội trưởng đến gần trực thăng. Hai người bên cạnh trực thăng đang khởi động, bắt đầu đánh nhau. Trong lúc đó tổ khấu bị ngã, nhưng cuối cùng nhờ ý chí và khẩu súng, anh ta đã thành công cướp được máy bay và phi công, bắt anh ta lái đến gần điểm đến. Nhưng lúc này tổ khấu bị thương nặng, mất nhiều máu, đã hoàn toàn bất tỉnh. Anh ta được dân làng tốt bụng gần đó cứu chữa kịp thời, hồi phục được một chút. Sau đó tổ khấu đến điểm xuất phát, đào lên bằng chứng và tiền mà Cường Nhi để lại, và lúc này những người đã cứu anh ta cũng trả lại vũ khí cho tổ khấu. Sau đó anh ta gọi điện liên lạc với Na Lệ Đề, nhưng người nghe máy lại là Khôi Na. Đối phương bảo anh ta giao tất cả tài liệu cho hắn, nếu không tổ chức sẽ làm những điều không ngờ với con trai anh ta. Và thông qua phóng viên già, tổ khấu đã gặp được Na Lệ Đề đã trốn thoát. Sau khi biết vợ mình đã chết, tổ khắc trong cơn thịnh nộ không thể kiềm chế được sự căm hận trong lòng. Nhờ vào kỹ thuật hacker, họ đã tìm ra nơi ẩn náu của Mộc Tỷ Mã. Tổ khắc một mình xông vào với ngọn giáo sắc bén năm xưa, hắn lại như vào trốn không người, đuổi hết những cô gái vô tội ra ngoài. Sau đó Mộc Tỷ Mã bị đánh ngất. Hắn gọi điện báo cho Quỳ. Khi biết tin tổ khắc bắt cóc Mộc Tỷ Mã, cơ tình báo lập tức tổ chức đội bao vây. Nhưng tổ khắc là ai? Là vua sát thủ dày dạn kinh nghiệm. Đối mặt với đội đặc nhiệm ngoan cường, tổ khắc không chút nương tay, ngay cả đối với phụ nữ cũng ra tay tàn độc. Và đối mặt với đội trưởng mạnh nhất của cục tình báo, tổ khắc cũng không hề do dự. Hai người đã đánh nhau trong mưa. Những cảnh đấm đá tay đôi kịch tính kích thích adrenaline của khán giả. Trong lúc đối đầu, tổ khắc bất cẩn ngã lầu và rơi vào thế yếu. Lúc này đội trưởng chưa bao giờ biết thế nào là phản diện, chết vì nói nhiều, lại còn khiêu khích tổ khắc không biết sống chết thế nào mà nhắc đến con trai bị bắt cóc của hắn. Lúc này bản năng hung dữ trong tổ khắc hoàn toàn thức tỉnh. Trong cơn thịnh nộ, tiềm năng bộc phát. Đối với đội trưởng sát thủ đang chiếm thế thượng phong, liền đấm đá túi bụi, sau đó còn dùng đòn kẹp chân xiết cổ, trực tiếp dùng sức bẻ gãy cánh tay đối phương, trút hết cơn giận trong lòng. Lúc này viên đội trưởng đã mất khả năng chiến đấu, bị tổ khắc dùng thương đe dọa để buộc nói ra vị trí của con trai mình. Ngay lúc đó, tổ khắc nghe thấy tiếng gọi từ phía sau, đó là giọng của con trai anh ta. Quế Na đang cầm súng khống chế con trai của tổ khắc, bắt anh ta bỏ vũ khí xuống. Tổ khắc rất nghe lời, nói rằng nó chỉ là một đứa trẻ, nhưng đối phương không nghe những lời biện minh đó, trực tiếp dùng súng ép đối phương, giao bằng chứng ra. Đối mặt với mệnh lệnh của Quế Na, tổ khắc bất lực nói, bằng chứng ngày mai sẽ được công bố. Mọi kế hoạch của Duy Na và Mộc Thể Ma đều đã kết thúc. Và ngay lúc này, Mộc Thể Ma vừa đứng dậy, nghênh ngang bước ra. Hắn bảo Quế Na giải quyết tổ khắc, liên tục thúc giục đối phương ra tay và nói kế hoạch này kết thúc khi nào do mình quyết định. Nhìn gã đàn ông liên tục thúc giục mình nổ súng, Quế Na, kẻ đã làm chó săn cho Mộc Thể Ma nhiều năm, cuối cùng không thể chịu đựng được nữa, trực tiếp bắn chết Mộc Thể Ma. Lúc này tổ khắc cũng đã đoàn tụ với con trai. Sau khi tự tay giết chết vị tổng thống sắp nhậm chức, Quế Na biết nếu để bất kỳ ai trong số họ thoát ra ngoài sẽ là đòn chí mạng với mình, nên hắn muốn giải quyết tất cả mọi người có mặt. Và ngay lúc đó, Na Lệ Đề kịp thời đến, một phát súng hạ gục Quế Na. Khi Na Lệ Đề định giải quyết viên đội trưởng sát thủ, tổ khắc đã ngăn anh ta lại, dù sao hắn cũng chỉ là người làm công, không có gì sai cả. Sau đó hai người dìu nhau rời khỏi hiện trường. Ngày hôm sau, mọi hành vi của Mộc Thể Ma và Quế Na đều được công bố cho công chúng. Còn tổ khắc thì dẫn con trai rời xa tranh chấp, chuẩn bị trở về quê hương sống cuộc sống bình yên. Người đàn ông ăn mặc luộm thuộm, trông bề ngoài lôi thôi này tên là Mã Đặc, là một đặc vụ đã về hưu của cục tình báo. Nhưng thực lực của anh ta không hề suy giảm dù đã về hưu. Chỉ trong chớp mắt, gã đàn ông cơ bắp đã bị Mã Đặc hạ gục, rồi bắt đầu đánh nhau với một người đàn ông khác. Nhưng không ngờ người phụ nữ phía sau lại giúp một tay, cầm vũ khí định hỗ trợ Mã Đặc, nhưng vô tình làm anh ta bị thương. Cuối cùng để tên kia chạy thoát, nhưng Mã Đặc không thể trách cô ấy, vì người phụ nữ này là con gái anh ta. Ái Thực Lực và tất cả rắc rối này đều do Ái Thực Lực gây ra. Hóa ra chồng của Ái Thực Lực là Katmi đã đánh cắp một USB quan trọng của Đường Nhi, chùm băng đảng Megami. USB trong đó chứa toàn bộ bằng chứng phạm tội của Đường Nhi. Sau khi Đường Nhi và phó tài biết được tin, ngay lập tức cử người đi bắt Katmi về. Katmi biết chuyện này có thể đe dọa đến vợ con, nên đã giao USB cho Ái Thực Lực, rồi bảo cô ấy dẫn con gái Sala đi tìm Mã Đặc giúp đỡ. Giờ chỉ có Mã Đặc mới có khả năng bảo vệ họ. Vì vậy khi Ái Thực Lực về nhà, lập tức thu dọn đồ đạc, dẫn Sala đến sân bay. Nhưng không ngờ rằng ngay khi đang mua vé máy bay, Ái Thực Lực phát hiện có hai gã đàn ông to lớn xuất hiện ở sân bay. Hai người này chính là thuộc hạ của Đường Nhi. Vì sự an toàn của Sarah, anh để Sarah bay đến quần đảo Aemon trước, rồi tìm một người đàn ông tên Mết. Sarah đã theo địa chỉ và tiền đi đường mẹ đưa đến một căn nhà gỗ nhỏ bên bờ biển. Phía sau căn nhà gỗ có một ông già râu ria nằm, và ông ấy chính là Mết. Rõ ràng Mết sống một cuộc sống say sưa mỗi ngày. Khi Sarah vừa đặt tay lên người Mết, Mết lập tức tỉnh dậy, rồi ngay lập tức khống chế Sarah. Khi thấy một cô gái lạ, ông ấy lập tức thả Sarah ra, hỏi Sarah đến đây tìm ai. Khi nghe Sarah nói ra tên mình, Mết lập tức cảnh giác.
tưởng cô là do kẻ thù nào đó phái đến, nhưng khi nghe đó là cháu gái mình, ánh mắt ông ấy có chút khó tin, bởi vì ông và con gái Ashley đã lâu không liên lạc. Nhưng khi thấy tấm ảnh gia đình Sarah đưa ra, Matt cuối cùng đã tin vào thân phận của Sarah. Cùng lúc đó, ở phía bên kia, Jimmy và Ashley đều bị Tony bắt giữ. Tony bắt họ giao USB ra và dùng súng chĩa vào Jimmy, nhưng Ashley vẫn kiên quyết nói rằng USB không ở chỗ họ. Tony qua thông tin Sarah đã rời đi bằng máy bay, suy đoán USB đang ở chỗ Sarah. Hắn bảo phó thủ Bobo dẫn người đến quần đảo Amon để bắt Sarah về. Còn lúc này Matt vẫn đang hỏi Sarah mục đích đến đây, dù sao quan hệ với con gái cũng rất căng thẳng, nếu không phải tình huống đặc biệt nguy hiểm, ông ấy chắc chắn sẽ không gửi cháu gái đến. Thấy vậy, Sarah đành phải kể hết mọi chuyện mình biết và nói rằng mẹ sẽ đến quần đảo Amon vào ngày mai. Mặc dù cuộc sống của Matt rất tồi tệ, nhưng đối với đứa cháu gái chưa từng gặp mặt này, Matt vẫn thể hiện một mặt đặc biệt ấm áp. Sau khi dỗ Sarah ngủ, ông cố gắng liên lạc với Ashley, muốn biết rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra. Nhưng điện thoại của Ashley hoàn toàn không thể gọi được. Đến ngày hôm sau, Matt đưa Sarah ra biển ăn sáng. Sarah muốn biết tại sao Matt chưa bao giờ đến nhà, vì vậy Matt kể cho cô bé nghe lý do mối quan hệ với Ashley xấu đi, hóa ra vì công việc đặc vụ, khiến Matt không thể ở nhà trong nhiều năm. Ngay cả khi vợ bệnh nặng, ông cũng không về thăm một lần, cho đến khi vợ qua đời. Ashley cho rằng tất cả là lỗi của cha, nên đã cắt đứt quan hệ với ông. Đây cũng là lý do sau khi Matt về hưu trở nên đặc biệt suy sụp. Nói đến đây, Matt cảm thấy rất đau lòng. Sarah thấy vậy liền chạy đến ôm ông và nói rằng cô bé đã tha thứ cho ông. Và ngay khi Matt và Sarah đang có khoảnh khắc ông cháu thân thiết, Ashley đã bị Bobo và thuộc hạ áp giải đến căn nhà gỗ của Matt. Tuy nhiên sau khi tìm kiếm, Bobo chỉ tìm thấy cặp sách của Sarah nhưng không có USB họ muốn bên trong. Ba người đã đợi bên ngoài căn nhà gỗ rất lâu. Khi Matt và Sarah trở về căn nhà gỗ, ông đã nhìn thấy ba người đang đợi bên ngoài từ xa, rồi để Sarah trốn trong xe. Sau đó một mình xuống xe đi tới. Anh ta giả vờ như một người già và chào hỏi hai người rất lịch sự, rồi ngồi xuống thiết bị tập thể dục, miệng liên tục nói những thông tin vô dụng. Hai người Bobo đều bị những lời nói vô nghĩa làm cho bối rối. Gã đầu trọc càng mất kiên nhẫn, rút vũ khí chĩa vào Ashley, nhưng Matt vẫn không hoảng sợ, ngược lại vừa nói tiếng nước ngoài vừa phát điên. Bobo và gã đầu trọc đều nghĩ Matt bị tâm thần. Hai người nhìn nhau bối rối. Ngay lúc đó, Matt đột nhiên nhặt tạ dưới đất tấn công, đánh ngất gã đầu trọc, rồi vật ngã Bobo bên cạnh. Hai một người vật lộn với nhau. Mặc dù Matt là cựu đặc vụ, nhưng cuối cùng cũng đã già. Ashley đứng sau muốn giúp nên nhặt vũ khí dưới đất, nhưng Ashley chưa từng được huấn luyện, khiến phát đầu tiên trúng cánh tay Matt, tạo cơ hội cho Bobo. Bobo lập tức nhân cơ hội chạy trốn. Còn những phát đạn tiếp theo của Ashley không phát nào trúng đích. Anh ta chỉ có thể trơ mắt nhìn Bobo lên xe của Matt rồi phóng đi mất. Ashley vội vàng đỡ Matt dậy. Khi biết Bobo đã lái xe đi, Matt buột miệng chửi thề, bởi vì rắc rối lớn nhất bây giờ là họ đã bắt Sarah đi. Bobo lập tức báo tin cho Danny. Có Sarah làm con tin, Danny lập tức bảo Bobo giấu người đi, lập tức cử người đi gặp Bobo. Lúc này Ashley và Matt cũng biết Sarah đang ở trong tay bọn họ. Danny chắc chắn sẽ phái thêm nhiều tay sai, nhưng họ không biết rằng thực ra USB vẫn luôn ở trong tay của Ashley, trong tay cô ấy. Ashley biết mình không thể bảo vệ tốt USB này nên đã giao nó cho Matt và nói cho anh biết tầm quan trọng của nó. Sau khi lên kế hoạch, hai người họ ném gã đầu trọc xuống biển, rồi đến một khách sạn hẻo lánh. Để tóm gọn băng đảng của Danny, Matt buộc phải dùng đến quan hệ cũ của mình. Anh gọi điện cho giám đốc cục tình báo Ali. Với cuộc gọi của Matt, Ali cũng rất ngạc nhiên, bởi vì Matt trước đây là đặc vụ hàng đầu của cục tình báo. Việc nghỉ hưu không phải vì lý do cá nhân, mà là vì đắc tội với cấp trên, dẫn đến bị buộc phải rời đi. Matt kể cho Ali nghe những chuyện đã xảy ra bên này, hy vọng Ali có thể cung cấp thông tin về Danny. Không ngờ rằng thực ra cục tình báo cũng đã theo dõi Danny từ lâu, muốn có được bằng chứng phạm tội của hắn. Trùng hợp hơn nữa là Bobo đang ở cùng khách sạn với Sarah, còn ở ngay phòng kế bên Matt. Trong khoảng thời gian này, Danny đã cử 3 tên to con đến quần đảo Amon. Ba gã đô con trông không được thông minh cho lắm, lần theo đến khách sạn tìm Bobo, nhưng không ngờ chưa tìm được. Bobo đã phát hiện ra Ashley trước, vì ái thực lực đã tranh cãi về vấn đề làm cha mẹ, dẫn đến một cuộc cãi vã. Khi anh ta đi ra ngoài, vô tình chạm trán ba người, anh ta vội vàng chạy về phòng báo tin cho Mã Đặc. Mã Đặc lập tức nghĩ ra cách đối phó. Anh ta bảo ái thực lực nhanh chóng mở cửa phòng ra, sau đó anh ta túm lấy gã to con đứng đầu, kéo thẳng vào trong, rồi đánh cho một trận tàn nhẫn. Hai người ngoài cửa chỉ có thể nghe thấy tiếng kêu thảm thiết của đồng bọn. Lúc này ba cũng nhận ra tình hình bên ngoài. Khi biết được Mã Đặc và người kia đang trốn trong phòng, thấy hai tên kia vẫn đứng ngay ra đó, ba tức điên lên, bảo bọn chúng mau vào bắt người ra. Còn trong phòng, Mã Đặc và phụ nữ quyết định tranh thủ thời gian để trốn đi. Mã Đặc phát hiện một sợi dây trên tường, thấy nó vừa dài vừa chắc chắn, nên anh ta buộc dây vào người ái thực lực, chuẩn bị từ từ thả cô ấy xuống. Nhưng ngay lúc đó, hai gã to con đã phá cửa xông vào. Do Mã Đặc đang nắm chặt dây, nên chỉ có thể vừa giữ dây vừa chiến đấu với hai người, cuối cùng cũng thả được ái thực lực xuống tầng khác.
Mã Đặc cuối cùng có thể dùng hết sức mình, anh ta tát một cái làm tên ngốc thứ hai ngất đi. Sau đó trong lúc đánh nhau với tên ngốc thứ ba, vô tình cả hai cùng ngã ra ngoài. Hai người đánh nhau khi đang treo lơ lửng giữa không trung. MIE mà Mã Đặc nhanh trí, nhanh chóng nắm được lan can bên cạnh, khiến tên ngốc thứ ba mất thăng bằng rơi xuống. Chuyện này, tin đồn nhanh chóng lan truyền khắp khách sạn. Hai thủ phạm chính đã lợi dụng lúc khách sạn hỗn loạn, nhanh chóng trốn ra ngoài. Sau khi lên taxi, Matt đưa con gái đến tìm cựu đồng nghiệp Joey. Joey với tư cách là một chuyên viên kỹ thuật, nhanh chóng giúp Matt giải mã nội dung trong USB. Khi mở USB ra, cả ba người đều vô cùng sửng sốt. Vì vậy Matt lập tức liên lạc với Ali, kể cho cô ấy về những bằng chứng trong USB. Nhưng không ngờ Ali lại nói tên tội phạm đáng sợ thực sự không phải là Danny. Thì ra đằng sau Danny còn có một ông trùm thực sự, đó chính là nữ chủ của Danny, Alia, và tất cả bằng chứng trong đó đều liên quan đến Alia. Cùng lúc đó, Danny đã đến quần đảo Amon và gặp Bobo. Dưới sự dẫn đường của Bobo, họ đến gần nơi ở của lão Lâm, chuẩn bị dựa vào lợi thế về số lượng để vây bắt Matt. Nhưng thuộc hạ của Danny quá ngu ngốc, ngay khi hành động đã bị Matt phát hiện. Nhưng hiện tại trên thuyền hoàn toàn không có vũ khí nào có thể dùng, chỉ có một khẩu súng phát tín hiệu. Để đảm bảo an toàn, Matt cho con gái trốn xuống khoang thuyền trước. Ngay lúc đó, một tên ngốc từ bên phải thuyền định lén lút lên thuyền tập kích, nhưng Matt đã phát hiện ra hắn, trực tiếp dùng súng phát tín hiệu chĩa vào miệng hắn, rồi bắn thẳng vào cổ họng hắn. Nhưng ngay khi tên ngốc bị thương, vũ khí hắn mang theo đã rơi xuống nước, ngay lập tức nổ tung dưới nước, tạo thành một lỗ thủng dưới đáy tàu. Allison bị mắc kẹt trong khoang tàu, tính mạng ngàn cân treo sợi tóc. Một bên khác, Danny bảo Bobo giết Sarah. Ngay khi hắn rút vũ khí ra, Sarah trực tiếp húc ngã hắn, rồi cướp vũ khí ném cho Matt. Matt nhận được vũ khí và thể hiện bản lĩnh, trực tiếp dùng vũ khí hạ gục nhiều kẻ địch. Sarah cũng tranh thủ thời gian mở bong tàu, cứu được Allison ra, nhưng không ngờ Danny đã lẻn đến phía sau họ, dùng vũ khí khống chế họ và ép họ lên tàu. Matt vất vả hạ gục tên địch cuối cùng, nhưng không kịp ngăn cản Danny, chỉ có thể đứng nhìn khi hắn đưa Allison và Sarah rời đi. Vì vậy Matt lập tức liên lạc với Ali, biết được Danny đã đưa hai người về Miami và giam giữ trong biệt thự của Elia. Anh đã bắt chuyến bay nhanh nhất để trở về Miami và nhận được sự hỗ trợ từ Kelly, lấy được một số vũ khí mạnh. Mang theo những trang bị này, Matt quyết định một mình đi giải cứu gia đình mình. Mặt khác, Allison và Sarah không chịu đầu hàng, hai mẹ con phối hợp hạ gục được tên lính canh. Lúc này Matt cũng dùng kế điệu hổ ly sơn, dùng xe hơi để thu hút sự chú ý của địch. Nhưng không ngờ rằng khi anh đột nhập vào biệt thự, chuẩn bị cứu Allison và những người khác, Danny và Elia đã phát hiện ra họ. Sau khi lấy được USB thì có bước ngoặt. Danny không hài lòng với sự cai trị của Elia, hắn đã bị tiêu diệt. Lúc này Ái Lệ cũng dẫn thuộc hạ đến, ai ngờ thuộc hạ lại là người của tổ chức tội phạm. Bốn người tưởng rằng không thể giữ được mạng, một chính trị gia đột nhiên xuất hiện từ phía sau, tiêu diệt hết bọn thuộc hạ. Sau khi mọi chuyện được giải quyết, Mã Đặc mới biết được từ miệng chính trị gia, thì ra con rể của Mã Đặc, Kermy, là nội gián của chính phủ. Thực ra từ đầu đến cuối chính phủ đều lợi dụng Mã Đặc, nhưng Mã Đặc vẫn chứng minh được bản thân bằng thực lực và hàn gắn được mối quan hệ với con gái. Chàng trai trước mắt tuy còn trẻ tuổi, nhưng nhờ thực lực xuất chúng đã giành được cơ hội thực hiện nhiệm vụ ở Trung Đông. Nhưng anh ta vốn đầy hứng khởi. Sau khi đến doanh trại không lâu, niềm tin trừ gian diệt ác đã bị thực tế đánh bại. Vào năm 2009, anh được cử đến khu vực Afghanistan. Nhiệm vụ hàng ngày là điều tra đặc điểm sinh học của cư dân địa phương, bắt những kẻ khủng bố ẩn náu trong họ. Một người đàn ông không tuân theo cuộc điều tra của binh sĩ Adam, còn đẩy anh ta ngã xuống đất. Điều này khiến các binh sĩ khác cười nhạo, cho đến khi đội trưởng xuất hiện mới ngăn chặn được vụ bắt nạt tinh thần này. Khi đội trưởng đang chuẩn bị phát kẹo cho bọn trẻ Afghanistan, lại vô ý dẫm phải bom điều khiển từ xa. Sau khi đội trưởng chết, trung vệ Dix mới đến tiếp quản nhiệm vụ chỉ huy. Anh ta cầm một bảng điều khiển vỡ, nói với các binh sĩ dưới quyền mục đích của mình là để tìm ra thủ phạm sử dụng bom điều khiển từ xa để trả thù cho những người đã khuất, bao gồm cả đội trưởng trước đây và 24 binh sĩ Mỹ đã hy sinh. Đồng thời, việc này cũng để bảo vệ những binh sĩ còn lại khỏi mối đe dọa của bom điều khiển từ xa. Để tăng cường sự đoàn kết trong đội, Dix nói với họ, mọi người phải tuyệt đối trung thành. Sau khi tất cả đã bày tỏ lập trường, nhiệm vụ đầu tiên của Dix được giao xuống. Đội của Adam đột nhập bạo lực vào một nhà dân. Đối mặt với chủ nhà đang chất vấn họ, các thành viên khác trong đội chọn cách dùng súng để nói chuyện. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, tối đó trong doanh trại, vừa hít hà mùi thuốc lá, vừa phấn khích thảo luận về thành tích của mình, còn nghĩ về sau này làm sao để hành hạ những thường dân tay không. Adam nhìn các đồng đội đang phấn khích, không biết nói gì. Cùng lúc đó, việc tuyển chọn và thăng chức cho binh sĩ sắp bắt đầu. Adam tìm gặp Dix, nói rằng mình muốn đảm nhận vị trí đội trưởng. Nhìn chàng trai trẻ trước mặt, Dix nói, giống như Adam, đã có 6 người đề xuất thăng chức, tính cả cậu là 7. Nếu muốn làm đội trưởng, phải thể hiện năng lực để thuyết phục bản thân. Sau khi Adam rời đi, Dix đến trước cửa toa xe, từ từ mở cửa ra. Bên trong đã có những binh sĩ bị mê hoặc bởi thứ mới mẻ đến quên cả bản thân. Nhìn thấy Dix như thể gặp ma. Lúc này dưới vẻ ngoài bình thản của Dix đang cuộn trào những cảm xúc dữ dội. Trước đây, những người lính như thần chết trước mặt thường dân, giờ đây lại như những đứa trẻ lo sợ vì phạm lỗi nộp lại nguồn vui của mình, tưởng rằng sẽ bị phạt,
Không ngờ, lời nói tiếp theo của Dix khiến họ sửng sốt, rồi sau đó là niềm vui sướng dâng trào. Dix bảo với họ, nếu muốn độ tốt hơn, có thể tìm bạn của anh ấy, rồi quay người bỏ đi. Câu nói này cũng khiến các binh sĩ khác quan tâm đến vị đội trưởng của đội Suffolk. Điều tò mò hơn là những hình xăm đầu lâu xếp thẳng hàng trên bắp chân anh ấy. Các đồng đội đoán những cái đầu lâu đó đại diện cho số người Dix đã giết. Có người nói đầu lâu đỏ đại diện cho Iraq, còn màu xanh đại diện cho Afghanistan. Người lính này còn kể một chuyện. Không lâu trước đó có một gia đình 3 người lái xe tiến về phía doanh trại Mỹ ở Iraq. Dix không nói không rằng liền giơ súng bắn chết cả 3 người, và anh ta đã phát hiện một số lượng lớn bom trong xe. Nếu lúc đó không có hành động của Dix để những người đó vào doanh trại, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng nổi. Những lời này cũng khiến mọi người tin rằng người có thể sống sót trên chiến trường và thực sự được chiến tranh cần đến. Chính những lời nói này đã khiến Dix trở thành thần tượng trong mắt Adam. Nhưng hình tượng thần tượng đó nhanh chóng sụp đổ. Ngày hôm đó, anh vô tình thấy Dix đưa một gói đồ cho một người lính dưới quyền. Sau khi người lính rời đi, Adam rất nghi ngờ họ đang tiến hành giao dịch gì, và câu hỏi này cũng nhanh chóng có câu trả lời. Adam được lệnh thực hiện nhiệm vụ canh gác dân thường. Bỗng có tiếng nổ từ ngôi làng gần đó. Nghe thấy tiếng động, Adam lập tức chạy đến hiện trường. Ngay sau đó, anh thấy một thi thể đàn ông nằm trên mặt đất. Thành viên trong đội nói với anh, người này đã cố gắng tấn công họ bằng vũ khí. Nhưng Adam không đồng tình với tình huống hiện trường. Vẻ mặt đầy tội lỗi của các thành viên khác cùng nỗi đau của người thân càng làm tăng thêm sự nghi ngờ của Adam về toàn bộ sự việc. Nhưng anh không bộc phát ngay lúc đó, mà theo đội ngũ trở về căn cứ. Sau đó các thành viên trong đội hút thuốc khoe khoang, nhìn những đồng đội đang tự hào về việc giết chết dân thường. Adam không nói một lời nào. Lúc này Dix phát hiện ra sự bất thường của Adam, đã gọi anh ra nói chuyện riêng và cảnh báo anh không được để hình ảnh thi thể người đó ám ảnh. Adam cũng thẳng thắn nói, bản thân anh cảm thấy hành động này dường như có điều gì đó không đúng. Nhưng Dix đã lạnh lùng ngắt lời Adam, nói với anh rằng tất cả mọi người ở đây, bao gồm cả Adam, đến đây là để giết người. Nếu anh còn đồng cảm với người khác, không nỡ ra tay. Bản thân có thể rộng lượng, điều chuyển anh ta về hậu cần làm công việc văn phòng. Nhưng từ nhỏ đã muốn trở thành một quân nhân, Adam muốn mang vinh quang về cho đất nước. Đến Afghanistan, tất nhiên không thể chỉ làm công việc văn phòng. Vì vậy để thay đổi thái độ của Dix, anh ta lập tức xin lỗi đối phương. Thấy Dix không nhắc đến chuyện điều chuyển công tác nữa, Adam cũng thở phào nhẹ nhõm. Cảm tình vốn lung lay với anh ta cũng ấm áp trở lại. Nhưng ngày hôm đó, anh phát hiện ra sự thật không thể chấp nhận được. Adam tìm thấy một hộp gỗ ở đầu giường đồng đội. Bên trong có một quả lựu đạn. Liên tưởng đến việc trước đó tình cờ thấy chiếc hộp Dix đưa cho đồng đội, cùng với vụ tấn công khủng bố được cho là và cái xác đó, Adam dường như đã đoán ra sự thật. Anh nghĩ chắc chắn là Dix đã chỉ đạo đồng đội của mình ra tay ngụy trang thường dân tay không thành phần tử khủng bố, sau đó tiến hành giết hại. Như vậy họ có thể đương nhiên trở thành anh hùng, không cần phải trả bất kỳ giá nào, đã có thể thu được danh tiếng và địa vị. Nghĩ đến đây, Adam quyết định báo cáo tình hình ở đây lên cấp trên, để họ biết tất cả những gì đã xảy ra ở đây. Và khi anh chuẩn bị báo cáo lên cấp trên, lại vô tình chạm trán Dix vừa trở về. Lo lắng, anh ta phát hiện ra ý định tố cáo của mình. Adam đứng ở cửa rất lâu và suy nghĩ. Trong đầu dần dần hiện lên một bóng người, đó là cha anh, là một cựu binh đã giải ngũ từ thủy quân lục chiến. Hắn vẫn còn chút sức lực. Adam đã kể hết mọi chuyện xảy ra ở đây cho cha mình nghe. Cha cậu cũng xác nhận địch Khắc Tư đã lừa dối cấp trên và cấp dưới, nhưng vì sự an toàn của con trai, cha vẫn cảnh báo Adam, bảo cậu phải kín đáo hơn. Tốt nhất là tự bảo vệ mình, là chỗ dựa vững chắc nhất của con trai. Cha đã hứa với cậu sẽ báo cáo mọi chuyện ở đây lên cấp lãnh đạo cao nhất, vạch trần tội ác của địch Khắc Tư và đồng bọn. Sau khi nói chuyện với cha, Adam mỗi lần thực hiện nhiệm vụ đều tâm không yên, lo sợ địch Khắc Tư phát hiện kế hoạch của mình. Trong tâm trạng căng thẳng như vậy, cậu trải qua vài ngày thì nhận được lệnh triệu tập từ địch Khắc Tư. Lúc này trong lòng cậu vô cùng căng thẳng, từng bước đi vào phòng địch Khắc Tư. Nhưng địch Khắc Tư lại đang chơi game, còn kéo Adam cùng chơi, không nói gì cụ thể cả. Khi một ván game sắp kết thúc, địch Khắc Tư đột nhiên gợi chuyện, nói rằng nếu Adam phát hiện điều gì thì có thể trực tiếp báo cáo cho hắn. Câu nói này khiến trái tim vừa yên ổn của Adam lại đập dữ dội. Cậu đoán trong lòng, có lẽ địch Khắc Tư đã bắt đầu nghi ngờ mình. Tuy nhiên, địch Khắc Tư không làm gì với Adam, mà chọn cách nấu ếch bằng nước ấm. Những ngày sau đó, Adam tận mắt chứng kiến hành vi vu oan ngày càng táo tợn của đồng đội. Mỗi lần họ đều chọn ngẫu nhiên một thường dân, sau khi giết họ, họ đặt súng không dùng bên cạnh thi thể để vu cho họ là phần tử khủng bố có vũ trang, và gia đình của những thường dân vô tội này chỉ có thể kìm nén nỗi đau buồn, ôm chặt đứa con đang khóc vì cha qua đời, tránh làm bất cứ điều gì để chọc giận những tử thần có súng kia. Sau đó, việc tự tay giết thường dân đã không còn thỏa mãn được sở thích biến thái của những người lính Mỹ này. Họ nghĩ ra trò chơi mới, chơi trò chơi thực tế trong doanh trại, sử dụng máy bay và thiết bị giám sát thời gian thực để thả bom, ném bom trẻ em đang chơi đùa bên ngoài và những nông dân chăn thả gia súc để kiếm sống. Những tên lính vô nhân tính này sẽ xem kết quả qua màn hình giám sát. Khi thấy ngọn lửa từ vụ nổ, họ sẽ reo hò vui sướng.
Điều khiến Adam không thể chấp nhận hơn là đội trưởng của cả đội, anh ta đã phát hiện bí mật lớn trong túi của Dix. Trong tay đối phương lại có cả một túi vũ khí của Nga. Khi thấy bí mật của mình bị phát hiện, Dix cũng không hoảng sợ. Hắn nói với chàng trai trẻ trước mặt, mạng sống của thường dân Afghanistan so với danh lợi sau này, khi giết được một tên khủng bố, chẳng đáng là gì. Càng tiêu diệt được nhiều, lợi ích nhận được càng lớn. Đồng thời để lôi kéo Adam tham gia. Trong một chiến dịch sau đó, Dix đã gây khó dễ cho anh ta. Ví dụ sau khi tập bắn, họ bắt Adam đi dựng bia. Sau đó trong quá trình anh tiến lên, phía sau vang lên tiếng súng, khiến anh sợ hãi nằm rạp xuống đất. Nhưng đó chỉ là món khai vị. Vào một đêm không lâu sau, Dix lại tìm đến Adam, đưa cho anh một cái hộp. Bên trong là ngón tay của 3 người, nói rằng đây là hậu quả do tính tò mò của Adam gây ra. Đồng thời Dix cảnh cáo Adam đừng để tính tò mò làm chủ mình, nếu không hãy nghĩ kỹ về cái giá phải trả đằng sau 3 ngón tay này. Sau khi Dix rời đi, Adam suy sụp lập tức gọi điện, khóc lóc muốn ngăn cha vạch trần Dix. Để giữ bí mật, cuối cùng anh đã phải đầu hàng. Trong một lần tuần tra sau đó, Adam bị Dix ép buộc phải bắn chết một ông lão vô tội. Nhưng đối mặt với lương tâm, Adam vẫn chưa thể bóp cò. Nếu thực sự ra tay, sẽ không còn đường quay đầu. Dix đứng bên cạnh thấy Adam do dự, liền ném một quả lựu đạn. Cùng với tiếng nổ vang lên, cuối cùng Adam cũng bắn ra viên đạn đó. Đã bị lôi kéo thành công. Khi trở về doanh trại, anh được đồng đội nhiệt liệt chào đón, chúc mừng anh trở thành một chiến binh thực thụ. Nhưng Adam không thể vui nổi. Anh không hòa nhập được với bầu không khí vui vẻ trong doanh trại. Người đàn ông bị lôi kéo như một xác sống, đi cùng đội ngũ, thực hiện một âm mưu vu khống tàn nhẫn. Cho đến ngày hôm nay, hắn bị còng tay và bị áp giải lên xe của tòa án quân sự. Adam cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Thì ra cấp trên đã điều tra Dix. Trong quá trình áp giải, Dix vẫn không từ bỏ ý đồ xấu xa. Hắn đe dọa Adam để thống nhất lời khai. Đông người thì không bị truy cứu, mọi việc đã làm trước đây sẽ được bỏ qua. Đối mặt với sự dụ dỗ của Dix, Adam im lặng không nói. Trước mặt điều tra viên, anh trở thành nhân chứng, kể lại tất cả tội ác của Dix ở Afghanistan và những sự thật về tội phạm, đồng thời thừa nhận quá trình giết người của mình. Tuy nhiên Adam cũng rất thông minh, chỉ nói mình vô ý gây chết người và là do bị Dix đe dọa, buộc phải làm vậy. Cuối cùng sau nhiều phiên xét xử, Adam bị kết án 3 năm tù giam. Còn về phần Dix và những người lính Mỹ khác đã làm điều xấu xa ở Afghanistan, tòa án quân sự đã tuyên án tù chung thân. Sự trừng phạt xứng đáng cuối cùng cũng đến, và hắn may mắn hơn dân thường Afghanistan, ít nhất hắn vẫn còn sống. Cục An ninh Quốc gia áp giải một tù nhân quan trọng tên Amin rời khỏi nơi hắn bị bắt ở Los Angeles. Hắn đã cùng khủng bố lên kế hoạch tham gia chế tạo bom ở cảng, không ngờ đoàn xe bị tấn công giữa đường, cuộc đụng độ trong thành phố sắp nổ ra. Các cảnh sát ưu tú của cục bị trúng đạn, ngã xuống từng người một, chỉ có thể tiếp tục hộ tống tội phạm. Trong tiếng súng, đội trưởng Sir E.L. Hoa Kỳ Harris bất chấp mọi người ngăn cản, liều lĩnh xuống xe giữa cuộc đọ súng, tìm nơi ẩn nấp gần đó, rồi nhân cơ hội bắn hạ bọn khủng bố có vũ trang. Đội phó bị địch tấn công. Một nữ đồng đội dưới quyền Harris trong lúc yểm trợ bị thương nặng ở bụng, máu chảy không ngừng, cần được điều trị gấp. Đồng đội dùng dao nhỏ móc viên đạn ra, băng bó sơ qua giữa tiếng rên rỉ đau đớn của nữ đồng đội. Không chỉ vậy, họ còn phải tránh né kẻ địch. Cửa sổ xe đầy vết đạn, nếu không phải chiếc xe đã được cải tiến, có lẽ đã bị bắn nát rồi. Tình hình vô cùng nguy cấp. Nữ đồng đội mê man. Đồng đội vừa động viên cô ấy tỉnh táo, vừa ấn tin cho cô ấy. Số lượng địch quá đông, Harris buộc phải dừng xe, liên lạc với cấp trên yêu cầu chi viện. Mọi người bị kẹt trên xe. Bóng dáng quân địch xuất hiện trong con phố tối. Chúng cầm búa lên, định đập vỡ kính chống đạn. Harris chuẩn bị sẵn một khẩu AK-47. Ngay khi cửa kính vỡ liền nhanh chóng bắn, mở đường máu thoát khỏi vòng vây. Cảnh sát lái xe cũng rất giỏi, lùi thẳng vào gara giữa đám đông. Harris kéo tội phạm Amin chạy. Amin yêu cầu tháo còng tay, phải kịp thời quay lại sân bay, nếu không tất cả sẽ chết. Harris rất bực bội với tình huống này. Bọn có vũ trang dùng thiết bị gây nhiễu quân sự, khiến điện thoại trong khu vực không hoạt động. Họ tiếp tục chạy trốn theo cầu thang. Harris đi sau yểm trợ, dùng súng đánh ngất một tên địch đuổi theo, dẫn Amin và những người khác chạy trốn trong tòa nhà. May mắn bên trong phức tạp như mê cung, ngay cả bọn vũ trang cũng suýt bị lạc. Harris nhiều lần suýt chạm trán với đội truy bắt, lợi dụng lúc họ không để ý, bịt mặt tấn công từ phía sau, lại hạ gục thêm một nhóm nữa. Lúc này, Amin và vợ đang trốn ở góc bị phát hiện. Tên vũ trang định hô hoán. Amin vội vàng van xin, nói rằng anh ta sẽ ngoan ngoãn nghe lời, miễn là đừng làm hại vợ anh ta. Bọn vũ trang định bắt cả hai về báo cáo. Harris đột ngột xông ra từ bên cạnh và đánh nhau với địch. Tên vũ trang rút dao ra. Hazir thân thủ nhanh nhẹn, nắm chặt cán dao, cuối cùng đâm một nhát vào động mạch chủ của địch. Anh ta nhặt luôn thiết bị liên lạc của đối phương, bên trong có thông tin của Amin. Harris không hiểu tại sao bọn này muốn bắt sống Amin. Anh ta ép Amin nói ra sự thật, khai ra vị trí đặt bom. Amin nghiến răng không chịu nói, bởi vì anh ta biết vị trí quả bom là con bài duy nhất trong tay. Chỉ khi Harris đưa anh ta an toàn đến tòa án, anh ta mới chịu nói ra sự thật. Harris rất bất lực, nhưng vẫn phải tiếp tục bảo vệ tên khốn này.
Anh ta tháo còng tay cho Amin và cảnh cáo không được bỏ trốn. Nếu không chết không ai chịu trách nhiệm. Harris lột áo giáp của địch, mặc cho Amin. Amin tỏ vẻ không hài lòng, đề nghị cho vợ mặc vào. Harris không đồng ý. Đối với anh ấy, nhiệm vụ quan trọng nhất hiện tại là bảo vệ nhân chứng Amin. Anh bảo hai người ngồi ở góc, đợi anh quay lại. Sau khi trinh sát, vợ anh tìm được một áo chống đạn mới. Họ lên tầng cao của tòa nhà, phát hiện bên dưới toàn là phần tử khủng bố có vũ trang. Lúc này người phụ trách sân bay đã bị khống chế. Còn 90 phút nữa tổng thống sẽ lên phát biểu và quả bom đang ở gần đây, nhưng Amin vẫn chưa xuất hiện. Harris dẫn hai người nghỉ ngơi trong hành lang. Vợ anh đã mang thai 7 tháng, sức đã cạn. Cuộc tấn công khiến anh mệt mỏi. Anh chủ động khuyên Amin đầu thú. Sau một hồi do dự, Amin mới nói không biết. Thì ra, anh ta sớm đã nhận ra mình bị cảnh sát theo dõi nên đã thay đổi kế hoạch vào phút chót. Chưa kịp truyền tin cho người ngoài phố thì đã bị Harris bắt giữ. Bây giờ anh ta hoàn toàn không biết bên ngoài rốt cuộc là phe nào muốn lấy mạng mình. Harris dựa vào trực giác, thẳng thắn yêu cầu Amin nói ra tên người ngoài phố. Amin lắc đầu, mọi liên lạc với cấp trên của anh ta đều qua thiết bị điện tử, chỉ nghe được giọng nói của đối phương, hoàn toàn không biết là ai. Đúng lúc này, nhân viên sân bay phát hiện cầu thang không có camera, đã cử người đi lục soát. Harris đang ẩn nấp ngay dưới kẻ chủ mưu. Có lẽ là dưới đèn lại tối, họ thậm chí không phát hiện ra Harris, thậm chí còn có một tên vũ trang ngốc nghếch đứng trước mặt Harris. Chưa kịp nói gì đã bị đâm. Mọi người cúi người tránh kẻ địch. Harris phát hiện mỗi lối đi đều có người. An chửi một tiếng, rồi cầm súng đột ngột ló đầu ra, bắn về phía nhân viên kỹ thuật ở trên cao. Hai bên nhanh chóng đấu súng, chạy trốn đến kho hàng. Harris nhanh chóng thay đạn trong lối đi chật hẹp, yểm trợ cho Amin và vợ, dùng xe tải làm lá chắn, tiếp tục chạy trốn. Harris hít sâu 2 cái, rút lựu đạn từ thắt lưng, đếm giây rồi ném về phía sau, lập tức làm bị thương một loạt người. Thừa lúc đối phương chưa kịp phản ứng, cầm súng đá ngã hai người. Vừa bắn vừa rút lui, một tên khủng bố xuất hiện trước mặt Amin. Trong tiếng kêu sợ hãi của Amin, hắn đã bị xử lý bằng súng ngắn. Amin vẫn chưa hết sợ. Sau khi giết người, càng lúc càng nhiều kẻ địch đuổi theo. May mắn thay, viện trợ của cục tình báo cuối cùng đã đến. Harris cuối cùng đã gặp được cấp trên, có thể được nghỉ ngơi một lúc. Anh vẫn đang thuyết phục Amin tiết lộ vị trí của quả bom, dù không vì bản thân, cũng phải nghĩ đến vợ và đứa con trong bụng. Harris hứa với Amin, chỉ cần nói ra, anh nhất định sẽ bảo vệ vợ anh ta. Amin rất đau khổ. Anh ta không ngờ vợ mình, người phụ nữ mang thai này, lại trở thành nhân viên y tế tạm thời. Cô ấy vốn là bác sĩ khoa cấp cứu, đã cứu sống rất nhiều người, chỉ không ngờ chồng mình lại phản bội, lén lút làm những việc phạm pháp. Vợ anh di chuyển giữa những cảnh sát bị thương của cục trung tình, giúp họ kiểm tra vết thương và băng bó. Amin nhìn thấy cảnh này, cuối cùng đã rơi nước mắt hối hận. Nhưng vì sự an toàn của vợ, anh vẫn phải tiếp tục giữ bí mật. Harris trong quá trình chiến đấu đã lén mang về thiết bị của đối phương, phát hiện kẻ thù thuộc về một công ty quân sự tư nhân của Fairfax. Ông chủ theo trước đây cũng là thành viên đội hải cẩu, hiện đang phụ trách tấn công vũ khí Trung Đông và có quan hệ với cục tình báo Mỹ. Harris đến giờ vẫn chưa hiểu rõ mục đích của đối phương. Lúc này Amin bỗng sững người, chỉ vào một thành viên của cục trung tình tên là Lomas, nói rằng mình nhận ra giọng của anh ta chính là người thường gọi điện cho mình mỗi tuần. Hazzer lập tức cảnh giác, anh luôn nghi ngờ có nội gián. Nếu không họ vừa bắt được Amin thì ngay sau đó đã bị khủng bố tấn công. Lomas bị yêu cầu giao nộp vũ khí, hai tay ôm đầu. Anh ta vội vàng phủ nhận, nhưng Amin khăng khẳng định đó chính là anh ta. Giọng nói hoàn toàn giống nhau. Hơn nữa chính Lomas đã sắp xếp cho anh đặt bom ở sân bay. Harris rất bối rối. Không phải bom được đặt gần tổng thống sao? Sao lại ở sân bay? Nhưng Harris chưa kịp hỏi, đạn của kẻ thù đã bắn tới. Mọi người vội vàng chạy trốn. Giao tranh dữ dội nổ ra trong phòng chờ. Cảnh sát của cục trung tình lần lượt ngã xuống. Amin lén lút tiến đến vị trí của vợ, định nhân lúc hỗn loạn để trốn thoát. Không ngờ bị bọn khủng bố từ phía sau bắt được. Chúng đe dọa Amin nếu không ngoan ngoãn hợp tác sẽ bắn chết vợ anh ta. Harris cũng nhận ra tình hình bên này và lao vào đánh nhau với tên đầu sỏ khủng bố. Sức lực của Harris đã bị tiêu hao gần hết, nhanh chóng bị áp đảo, bị tên đầu sỏ đẩy ngã xuống lầu. Hắn định bắn thêm một nữ tiếp viên hàng không, bất ngờ nhắm vào đầu hắn bắn, tiếc là không trúng, ngược lại bị bọn khủng bố bắn vỡ đầu. Thuộc hạ bắt sống được cấp trên của Harris là Marshall nhận ra danh tính thật của bọn khủng bố này thực ra là người của quân đội, đáng tiếc họ đã phản bội đất nước. Vừa dứt lời, Marshall cũng bị bắn chết. Người bắn chính là Lomas vừa bị Amin tố cáo. Hắn và Harris là cánh tay phải trái của Marshall đến chết mới biết kẻ phản bội chính là Lomas. Chúng muốn ngăn cản bài phát biểu của tổng thống tại hội chợ, khiến Washington rối loạn, rồi nhân cơ hội lấy dấu vân tay sinh học của cấp cao, phá vỡ cơ chế phòng thủ quốc gia để trục lợi. Giờ then chốt là ở Amin, chỉ cần anh ta nhận ra bom ở sân bay, mọi việc sẽ suôn sẻ. Tên đầu sỏ trói Amin vào ghế, đâm một dao vào 4 ngón tay. Amin hoảng sợ van xin nhưng hoàn toàn vô ích. Lạc Mã Tư liền đề nghị đưa vợ anh ta đến để tra tấn. Trong khi đó, Hạ Lợi Tư trốn trong góc tối hành lang, giết chết mấy tên khủng bố đang áp giải vợ mình. Trong lúc vật lộn đã đâm họ hơn chục nhát. Vợ anh nhìn thấy xác chết sợ hãi muốn bỏ chạy. Hạ Lợi Tư cố gắng trấn an cô ấy. Tất cả những điều này đều liên quan đến Amin. Nếu để kẻ thù thành công,
Không chỉ A Minh, cả anh và đứa trẻ trong bụng đều sẽ chết vì bom. Sau khi bình tĩnh lại, vợ anh gật đầu đồng ý giúp đỡ. Hạ Lợi Tư thay quần áo của người áp giải, đưa vợ đến phòng giam của A Minh. A Minh bị tra tấn đến sống không bằng chết. Lạc Mã Tư dùng súng chĩa vào bụng vợ anh ta, liên tục ép A Minh khai báo. Dưới áp lực lớn, A Minh không chịu nổi nữa, đã khai ra số series của hộp bom. Lạc Mã Tư cởi trói, rồi lấy ra một tờ giấy, bắt anh ta đọc lời thú tội, chứng minh kẻ đặt bom chính là mình. Vì muốn trả thù xã hội cho đứa con đã chết, A Minh vô cùng sợ hãi, bị Lạc Mã Tư đe dọa, khóc lóc đọc hết tất cả nội dung. Hắn còn dùng điện thoại ghi lại toàn bộ. Vợ anh đau lòng nhìn tất cả mọi chuyện. Sau khi có được thứ mình muốn, Lạc Mã Tư lạnh lùng bắn A Minh rồi quay đầu bỏ đi. Vợ anh vội vàng lao đến bịt vết thương trên ngực A Minh, nhưng máu không thể ngừng chảy, chỉ có thể bất lực nhìn A Minh chết. Hạ Lợi Tư cuối cùng cũng tìm được cơ hội ra tay, tay không giết chết những tên khủng bố còn lại, cẩn thận duy trì vỏ bọc của mình, đi theo lên đầu tàu. Harris đi ngang qua và nhận thấy số người không đúng, hất tung mũ của Harris và đuổi anh ta đi. Harris ngã xuống máy, giết chết những người khác. Đạn đã hết, chỉ còn cách đấu dao với thủ lĩnh. Hai người đánh nhau qua lại trên xe điện. Lần này Harris đấm trúng mặt tên thủ lĩnh, trả thù thành công. Bọn khủng bố tỏa ra tìm kiếm Harris, lại đấu súng trong kho hàng tối tăm dưới tầng hầm. Chúng phát hiện Harris trong đường hầm, tiếng súng vang lên khắp nơi. Cùng với ánh lửa từ lựu đạn, Harris có khả năng chống theo dõi cực mạnh, thoát khỏi vòng vây. Tấn công bất ngờ tên thủ lĩnh từ phía sau, hắn bị thương nặng, ôm cánh tay bị thương rút lui một cách thận trọng. Tình cờ gặp Lomer đang vận chuyển bom, chúng quyết định thả bom xuống Washington, chuyển bom sang một chiếc xe cứu thương. Máy gây nhiễu tín hiệu lúc này đã tắt. Harris không chần chừ gọi điện cho cấp trên, báo cáo âm mưu phản bội của Lomer. Một tên khủng bố phát hiện ra anh ta, chưa kịp hô hoán đã bị Harris bịt miệng. Sau đó anh ta ẩn nấp trong bóng tối, dùng súng máy giết chết vài tên khủng bố. Một người khó địch lại nhiều người, Harris mệt mỏi dùng hết sức lực, tiếp tục chiến đấu với kẻ thù. Sau khi khống chế người cuối cùng, nhặt một khẩu súng và từ từ tiến vào máy bay. Khoang máy bay trống không, anh ta hét tên Lomas, khuyên hắn quay đầu, đừng vì tiền mà mất mạng. Lúc này cấp trên của Lomas gửi thông báo, kế hoạch đã thất bại. Cuộc gọi của Harris đã có tác dụng. FBI đã sắp xếp để sơ tán tổng thống khỏi quả bom và sẽ mời chuyên gia đến gỡ bom. Harris đã nhận được tiếp viện. Cảnh sát đã bắt giữ Lomas. Anh ta ngồi trên máy bay và xóa video của Amin trong điện thoại của Lomas. Một nhóm buôn ma túy bị bắt trong kho hàng. Một điệp viên trong đó nhận ra thủ lĩnh của vụ cướp, ra hiệu với đồng nghiệp rằng anh ta là người của mình, đừng bắn vào vén áo của trùm ma túy lên. Dùng thiết bị ghi âm đã lắp đặt bí mật để chứng minh trong sạch. Ai ngờ thủ lĩnh trực tiếp lấy khẩu AK-47 của hắn và bắn chết tất cả mọi người tại chỗ, ngay cả đàn em mới vào cũng không tha. Nhưng thủ lĩnh nhanh chóng phát hiện dường như còn có dấu vết của người khác ở hiện trường. Vì cửa kho bị đóng từ bên ngoài, thủ lĩnh lập tức đuổi theo để diệt khẩu. Người chạy trốn là hai gái mại dâm xui xẻo. Đúng lúc đó, họ được bọn buôn ma túy gọi đến để giải trí. Hai người phụ nữ chạy vào rừng gần đó, lợi dụng trời tối ẩn nấp trong bụi rậm. Bọn cướp tìm kiếm khắp nơi, cuối cùng không thu được gì. Đây là hiện trạng của San Diego, Mexico, hỗn loạn và tà ác. Mỗi ngày đều có người chết vì ma túy. Johnson là một cảnh sát cấp trung của Mỹ, có thâm niên rất sâu. Tuy nhiên gần đây anh ta đã bị sa thải vì đã chặn một người nhập cư bất hợp pháp trên đường, bị người qua đường quay video và cắt ghép ác ý. Sự việc nhanh chóng lan rộng, dân sinh tại sở cảnh sát địa phương tụt dốc, không phanh. Vô số người da đen cầm biểu ngữ phản đối trước cửa, cho rằng đây là phân biệt chủng tộc. Cấp trên của Johnson chỉ có thể chịu áp lực lớn, tổ chức họp báo để giải thích. Nhưng sự thật không đơn giản như vậy. Thực ra Johnson đã phát hiện trong xe tải của người da đen đó chở đầy hai xe thiếu nữ bị bắt cóc, đuổi theo 20 km, cuối cùng buộc phải đánh nhau với bọn buôn người. Nhưng người dân không quan tâm đến sự thật. Ngược lại, Johnson đối mặt với nguy cơ mất việc và lương hưu, thậm chí còn có thể bị khởi tố. Đúng lúc này, hai cô gái Mexico bỏ trốn, bị bắt vì tội trộm cắp. Họ liên quan đến một vụ án ma túy, trong đó có một cảnh sát chìm chết không rõ nguyên nhân. Hai nữ nhân chứng có thể biết nội tình. Để cứu vãn danh tiếng của sở cảnh sát, cấp trên cử Johnson đến Mexico, phụ trách áp giải hai nữ nhân chứng về Mỹ. Mặc dù Johnson rất không hài lòng, nhưng vì áp lực dư luận nên đành phải đồng ý. Tuổi trung niên đối mặt với nguy cơ thất nghiệp, Johannes và bạn buôn bã đến quán bar muốn giải sầu bằng rượu. Sau khi người bạn Bernard đùa vài câu, cũng phải thừa nhận ngay cả đối với cảnh sát, Mexico cũng là một nơi nguy hiểm. Khi Johnson say khướt bước ra khỏi quán bar, gã da đen xui xẻo bị anh ta đánh, bất ngờ chạy đến xin lỗi. Johnson rất tức giận, bởi vì cho đến phút cuối cùng, đối phương vẫn không thừa nhận đã buôn người trái phép. Dù không muốn, Johnson cũng phải lên đường đến Mexico. Vừa xuống máy bay, đã có một đồng nghiệp nhiệt tình giới thiệu cho anh ta về tình hình tồi tệ ở địa phương. Johnson nhìn vũ khí lạc hậu của đối phương và khung cảnh hoang tàn xung quanh, cảm thấy rất thất vọng. KHNG muốn nói chuyện với anh ta. Sau khi đón hai nữ nhân chứng, họ nhanh chóng lái xe đến San Diego. Đồng nghiệp vẫn tiếp tục trò chuyện sôi nổi, nói rằng ước mơ thực sự của mình là trở thành diễn viên, chứ không phải đặc vụ biên phòng. Anh ta còn học vẹt vài câu thoại phim Hollywood. Nhưng ngay sau đó, họ bị một chiếc xe sedan màu trắng chặn đường. Bọn trong xe hạ cửa sổ và bắn vỡ đầu đồng nghiệp. Xe cảnh sát buộc phải dừng gấp sát lề. Cuộc đấu súng nổ ra ngay lập tức. Johnson nấp sau xác đồng nghiệp,
nằm xuống dưới gầm xe, từ một góc kỳ diệu hạ gục được kẻ địch. Anh nhanh chóng gọi điện về tổng hành dinh, yêu cầu chi viện, bởi vì trong cuộc đấu súng vừa rồi, Johnson bị thương nặng ở thắt lưng. Một trong hai nữ nhân chứng cũng không may thiệt mạng. Johnson lấy chìa khóa từ thi thể đồng nghiệp, mở cửa cốp xe. Nhân chứng còn sống rất hoảng loạn, kiên quyết đòi rời đi. Cô ấy biết có người đang săn đuổi mình, dù đi Mỹ hay Mexico, cô ấy đều có thể sẽ chết. Nữ nhân chứng chạy thoát khỏi xe. Cô ấy suýt nữa đã nhặt khẩu súng tiểu liên dưới đất để giết Johnson, người duy nhất còn sống. Nhưng sau khi do dự, cô ấy vẫn ném súng đi và bỏ chạy. Johnson thì bất tỉnh vì mất quá nhiều máu. Khi Johnson tỉnh lại, người ngoài hành tinh mang theo băng gạc và thuốc mỡ quay lại băng bó vết thương cho anh và đưa Johnson về nhà mình. Tuy đã cứu sống anh ta, nhưng Johnson bị còng tay vào giường, tương đương với việc bị giam giữ. Người chịu trách nhiệm canh giữ Johnson là em trai của nữ nhân chứng, Tiểu Bang. Johnson hứa rằng nếu tháo còng tay sẽ cho anh ta $500. Tiểu Bang không để ý đến anh ta. Sau đó người canh giữ đổi thành mẹ của nữ nhân chứng. Bà ấy chịu trách nhiệm mang thức ăn cho Johnson và tiện thể xem tờ vở trong phòng này, chăm sóc cho Johnson. Dưới sự chăm sóc tận tình của gia đình nữ nhân chứng, vết thương của Johnson dần dần hồi phục. Họ nhanh chóng nói về vụ ma túy đêm đó. Johnson không hiểu tại sao nữ nhân chứng lại thù ghét cảnh sát đến vậy. Nữ nhân chứng trực tiếp chỉ ra, lúc đó những kẻ tấn công bọn buôn ma túy chính là một nhóm cảnh sát Mỹ, đứng đầu là một tên trùm theo thực thụ. Theo lúc đó rõ ràng đã bị nhận ra, nhưng hắn tàn nhẫn đến mức ngay cả đồng nghiệp của mình cũng giết luôn. Johnson nghe xong sự thật chỉ thấy vô lý, vì cách làm của Theo hoàn toàn không phù hợp với logic thông thường. Nữ nhân chứng có vẻ bất lực, bảo Johnson muốn tin hay không thì tùy. Lúc này viên cảnh sát Mỹ này liên tục dụ dỗ nữ nhân chứng tháo còng tay và hứa sẽ đảm bảo an toàn cho cô ấy. Sau đó, ban đầu nữ nhân chứng không tin, nhưng cô ấy cũng không thể ở nhà em trai cả đời. Vạn nhất bị Theo tìm thấy, có thể sẽ liên lụy cả gia đình em trai. Cuối cùng nữ nhân chứng đã nhượng bộ. Cô ấy để Johnson gọi điện cho cấp trên ở Mỹ. Đồn cảnh sát đã nhiều ngày đang đau đầu vì không có tin tức gì về Johnson. Không ngờ Johnson lại mang đến cho họ vấn đề lớn hơn, nhóm cướp mà không ai điều tra được, thân phận thật sự lại là cảnh sát. Cấp trên vô cùng sốc, yêu cầu hai người nhanh chóng đến lãnh sự quán Mỹ đưa nhân chứng về. Cuối cùng nữ nhân chứng vẫn thả Johnson ra. Cả nhà đang ăn tối trên bàn thảo luận về vụ nổ súng trên đường trước đó. Johnson biết được một tin tức khá ly kỳ, đó là vụ khủng bố mà anh gặp phải đã hoàn toàn bị báo chí bóp méo. Trên tin tức, anh, một nạn nhân, lại bị miêu tả là kẻ bị truy nã vì giết hai cảnh sát Mexico và một đặc vụ liên bang. Johnson cảm thấy quá vô lý, rõ ràng tất cả đều do băng đảng ma túy dẫn dắt sai lệch. Anh tức giận đứng dậy khỏi bàn ăn, cảm thấy đất nước này thật không thể hiểu nổi. Đây là em trai của nữ nhân chứng. Về việc Johnson muốn đưa chị gái về Mỹ, đã đưa ra ý kiến phản đối. Anh ta cho rằng điều này rất không an toàn. Trong lúc tranh cãi, em trai lại khóa Johnson vào phòng ngủ. Bỗng bên ngoài có tiếng động, hóa ra là người của băng đảng đã bao vây căn nhà. Họ yêu cầu các em trai giao nộp Johnson và nữ nhân chứng, nếu không sẽ dùng vũ lực xông vào. Các em trai bảo mẹ và chị gái trốn đi, còn mình thì cầm súng tiểu liên mở cửa ra đấu súng với đối phương. Khắp nhà đều có tiếng đạn bay. Johnson gấp gáp nhờ người mở còng tay. Ai ngờ em trai vừa đến đã bị cảnh sát đi vòng sau phòng ngủ bắn trúng. Johansson không còn cách nào khác, chỉ có thể bắn bằng một tay. May mắn thay, anh ta bắn rất chuẩn xác, thật không ngờ đã hạ gục được đối phương. Johansson nhanh chóng thoát thân, cầm súng chạy vào phòng khách để giúp đỡ, thành công cứu được người em họ sắp bị bắn chết, còn tiện tay hạ gục tên tội phạm đã phát hiện ra nữ nhân chứng. Cuối cùng cũng hạ được tất cả bọn chúng. Nữ nhân chứng thoát nạn, cuối cùng cũng đồng ý đi Mỹ. Cô ấy không muốn liên lụy đến gia đình nữa. Trước khi lên đường, mẹ già đã tặng Johansson một chuỗi dây chuyền Đức Mẹ Maria, cầu phúc cho họ bình an trên đường. Hai người lái xe dọc theo quốc lộ. Nữ nhân chứng thấy Johansson lại định gọi điện, lập tức cảnh giác. Cô ấy nghi ngờ tất cả mọi người, và mỗi lần Johansson gọi điện xong, tung tích của họ đều bị lộ. Nữ nhân chứng nghĩ cảnh sát Mỹ có thể đã thông đồng, nhưng Johansson nói thẳng, anh và cấp trên đã quen nhau 25 năm, từ đồng nghiệp thành cấp trên cấp dưới, đối phương không thể phản bội anh. Tâm trạng hoảng loạn của nữ nhân chứng được xoa dịu, cuối cùng cho phép bạn của Johansson đến biên giới đón. Nhưng theo lời nhắc nhở của nữ nhân chứng, Johansson cũng nảy sinh cảnh giác, chuẩn bị sẵn súng đạn, bên ngoài còn đổi cả danh tính. Dù sao danh nghĩa hai người vẫn là tội phạm trốn chạy khỏi sở cảnh sát. Johansson và nữ nhân chứng ở khách sạn ngủ một giấc yên bình. Trời vừa sáng, người bạn Bernard đã đến gần khách sạn. Ban đầu Johansson tưởng là Tơ, hỏi bạn làm sao tìm được anh ta. Bernard nhẹ nhàng nói, cuộc gọi cuối cùng của anh ta ở một ngôi làng nhỏ, từ làng này đến biên giới chỉ có khách sạn này. Tìm anh ta thật dễ như trở bàn tay. Johnson hơi ngớ người, nhưng anh quyết định tin bạn mình một lần, để người ngoài hành tinh lên xe. Nhưng càng lái xe càng thấy có gì đó không ổn. Johnson phát hiện bạn mình không đi đường chính, mà là một con đường nhỏ vượt biên mà anh không biết. Nữ nhân chứng và viên cảnh sát ngồi ghế phụ, bắt đầu trò chuyện. Tình cờ cô thấy chiếc vòng bạc của cảnh sát, cô lập tức nhớ ra cái đêm không bình thường đó, những cảnh sát đã giết chết bọn buôn ma túy, trong đó có một người đeo chiếc vòng giống thế này. Sắc mặt nữ nhân chứng đột nhiên thay đổi, lập tức nhận ra viên cảnh sát Mỹ trước mặt chính là thủ phạm gây ra chuyện đó. Tơ và Johnson nhìn nhau, nói ra câu đã ám chỉ trước đó, muốn chiến đấu với sói, người cũng phải trở thành sói. Johannes lập tức nhận ra điều bất thường, vội hỏi sói ở đâu.
Nữ nhân chứng nói nhỏ với Johnson, người phía trước chính là sói. Johnson đã có tính toán trong lòng, lấy cớ vết thương không thoải mái để xuống xe. Anh ta và Bernard nói chuyện ở một bên, cố ý nói ra suy đoán của mình. Người cướp bọn buôn ma túy rất có thể là một nhóm cảnh sát, để thử phản ứng của Bernard. Bernard nghĩ Johnson có thể đang sốt, nhưng ngay sau đó Tư xuống xe, trực tiếp rút súng ép Johnson giao nộp vũ khí. Lúc này Tư cuối cùng đã thừa nhận, hắn là một trong những kẻ chủ mưu đứng sau cướp bọn buôn ma túy chỉ vì tiền. Peter, đàn em kéo nữ nhân chứng ra khỏi xe, định giết cô ta ngay tại chỗ. Bernard lúc đầu không hề hay biết chuyện này, thấy nữ nhân chứng sắp chết oan, anh ta lập tức ngăn cản hành động của Peter. Không ngờ súng bỗng cướp cò, bắn trúng bụng anh ta. Johnson và Theo lập tức đấu súng với nhau. Johnson bị đàn em vật ngã, trong lúc vật lộn đã hạ gục tên đàn em, rồi bắn chết luôn Peter. Anh ta đến bên cạnh Bernard đang thoi thóp, người bạn ra nói lời xin lỗi, rồi tắt thở. Johnson với tâm trạng phức tạp cùng nữ nhân chứng tiếp tục hành trình vượt biên về nhà. Đôi khi anh ta cũng không hiểu nổi tại sao mình làm việc cần mẫn 20 năm lại mạo danh tội phạm bị truy nã một cách khó hiểu. Johnson mang thương tích, cuối cùng cũng cùng nữ nhân chứng đến được biên giới, gặp được đồng nghiệp cảnh sát canh gác biên giới. Tất cả mọi chuyện cuối cùng đã kết thúc. Vài tháng sau, Johnson được minh oan, anh ta không những vô tội mà còn được trao tặng danh hiệu cao quý. Nữ nhân chứng cũng thành công nhận được thẻ căn cước Mỹ và trở thành bạn với Johnson.